안녕하세요. Dạ, xin chào các anh chị em ạ. 네, 그동안 평안하셨습니까? Dạ, trong thời gian qua mọi người có bình an không ạ? 네, 잘 지내셨던 것 같습니다. Có lẽ các anh chị em của chúng ta cũng đã rất là khỏe đúng không ạ? 예, 지난주 하노이 교회에서는요 전도 집회가 있었습니다. Và vào tuần này thì tại Hội Thánh Hà Nội đã diễn ra hội thảo Kinh Thánh ạ. 우리 사회공에서도 많이 기도를 해주셨다고 전해 들었습니다. Thầy cũng đã được nghe là các anh chị em Hội Thánh Sài Gòn của chúng ta đã cầu nguyện rất là nhiều cho Hội Thánh Hà Nội ạ. 어제 복음 말씀이 전해졌는데요. Và ngày hôm qua thì tại Hội Thánh Hà Nội tin lành cũng đã được truyền rao ạ. 구원을 시인하신 분들이 계시다고 하시네요. Và thầy cũng thấy là có những anh chị em, có những người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 예, 그래서 참 감사가 됩니다. Nên là thầy rất là cảm tạ. 캅덧 베트남 우리 사회공교회 구호 맞습니까? Cái khẩu hiệu của Hội Thánh của Sài Gòn của chúng ta là khắp đất Việt Nam đúng không ạ? 예, 베트남 전역에 주님의 복음이 더 널리 전해지기까지 우리 계속 같이 힘내시게요. Cho đến khi là tin lành của Chúa được truyền ra khắp đất Việt Nam, các anh chị em của chúng ta hãy cố gắng gắng sức hơn nữa nha. 예, 같이 기도하고 시작하겠습니다. Chúng ta cầu nguyện ạ. 거룩하시고 자비로우신 우리 아버지 하나님 참으로 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời, Cha của chúng con đấng thánh khiết và đầy lòng thương xót. 죄인으로 태어나서 주님을 등지며 살아가던 저희였습니다. Chúng con đã sinh ra là một tội nhân và sống trong tội lỗi. 그런 저희를 긍휼히 여겨주시고 또 사랑해 주셔서 예수님의 보혈로 저희 모든 죄를 단번에 영원히 깨끗이 씻어주심에 감사드립니다. Nhưng Chúa Ngài đã thương xót và yêu thương chúng con bởi huyết báu quý giá của Đức Chúa Giêsu, một lần đủ cả Ngài đã xóa hết tội lỗi của chúng con. 주님께서 친히 반석되어 주시고 또 함께 역사하시는 교회 안에서 주님 뜻 가운데 살아갈 수 있도록 늘 말씀과 사랑과 은혜로 공급해 주심도 감사드립니다. Và Chúa Ngài đã trở thành vần đá sự cứu rỗi của chúng con và Ngài dẫn dắt để chúng con được ở trong hội thánh, nhận được sự cung cấp lời của Chúa, ân điển và tình yêu thương của Chúa. 오늘 이 시간 아버지의 말씀으로 저희 마음을 더욱 환히 비춰주시길 기도드립니다. Và chúng con cầu nguyện xin Chúa giúp đỡ để lời của Chúa ngày hôm nay soi sáng vào tấm lòng của chúng con một cách tươi sáng. 하나님의 말씀을 옳게 분별함으로 이 마지막 때에 제가 더욱 주님 뜻 가운데 살아갈 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Và xin Chúa Ngài giúp đỡ dẫn dắt bởi lời của Chúa mà chúng con đã học, chúng con có thể phân biệt được ý muốn của Chúa trong thời kỳ cuối cùng này. 저희 모두가 주님께 귀히 쓰임 받아서 저희를 통해서 30배, 60배, 100배의 결실을 맺을 수 있도록 저희 삶을 다스려 주시옵소서. Xin Chúa cai quản và ngự trị trong đời sống của chúng con để thông qua chúng con mà chúng con có thể kết được 30 trái, 40 trái, 60 trái, 100 trái. 주님의 복음과 영광을 위해 살아가는 모든 분들에게 주께서 더욱 사랑과 능력과 지혜를 더해 주시길 간구드립니다. Và chúng con khao khát xin Chúa ban thêm cho chúng con năng lực, sự khôn ngoan để chúng con có thể truyền ra tin lành của Chúa. 오늘의 모든 시간 주님께서 주관하여 주시길 기도드립니다. Và chúng con cầu nguyện xin Chúa chủ quản mọi thời gian của chúng con. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. 아멘. 예, 구약 성경 잠언 30장을 찾겠습니다. Chúng ta sẽ tìm sách Kinh Thánh Cựu Ước Châm Ngôn ạ. Sách Châm Ngôn ạ. 잠언 30장 Sách Châm Ngôn đoạn 30 ạ. 24절부터 28절입니다. Từ câu số 24 cho đến câu số 28 ạ. 예, 제가 한 절씩 읽겠습니다. Thầy sẽ đọc từng câu ạ. 땅에 작고도 가장 지혜로운 것 넷이 있나니 Có 4 loài vật nhỏ trên đất nhưng rất mực khôn ngoan. 곧 힘이 없는 종류로되 먹을 것을 여름에 예비하는 개미와 Con kiến dù là loài yếu ớt nhưng biết lo dự trữ thức ăn trong mùa hạ. 약한 종류로되 집을 바위 사이에 짓는 사반과 Con thỏ rừng dù là loài không có sức lực nhưng biết làm chỗ ở trong hốc đá. 임군이 없으되 다 때를 지어 나아가는 메뚜기와 Loài cao cao dù không có vua chúa nhưng bay ra thành đội ngũ. 손에 잡힐만 하여도 왕궁에 있는 도마뱀 미니라. Con thằn lằn mà người ta lấy tay bắt được vẫn ở trong cung vua.
우리 모두에게는요, 이 한 번뿐인 인생 어떻게 하면 좀 잘 살 수 있을까 하는 고민이 있습니다. Chắc là trong tất cả các anh chị em của chúng ta, mọi người đã từng có suy nghĩ là không biết mình phải sống một đời sống như thế nào để có ý nghĩa, đúng không ạ? 한 번뿐인 인생 더욱 의미 있고 가치 있게 살아야 되지 않겠습니까? Không phải là đời sống của chúng ta chỉ sống được có một lần và không phải chúng ta phải sống một đời sống có ý nghĩa hay sao ạ? 예, 그러려면 지혜가 필요한데요. Và nếu mà chúng ta muốn có một đời sống như vậy thì chúng ta cần có sự khôn ngoan ạ. 예, 오늘 여기 20절에 가장 작고도 지혜로운 것이라고 기록되어 있습니다. Và ở trong câu 24 thì có nói là gì ạ? Có 4 loài vật nhỏ trên đất nhưng rất mực khôn ngoan ạ. 그래서 오늘은 가장 지혜로운 삶이라는 제목으로 말씀을 드리겠습니다. Và hôm nay thầy sẽ giảng bài với chủ đề là 가장 지혜로운 삶. đời sống khôn ngoan nhất ạ. 어떻게 하는 게 정말 지혜롭게 인생을 사는 것인가? Vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể sống một đời sống khôn ngoan ạ? 오늘 네 가지 동물, 하나님께서 창조하신 동물을 통해서 같이 교훈을 받아보겠습니다. Và thông qua 4 loài động vật mà Đức Chúa Trời đã sáng tạo thì chúng ta sẽ đón nhận được bài học ạ. 예, 먼저 하나님께서는요, 우리를 교육해 주십니다. Đầu tiên là Đức Chúa Trời Ngài dạy dỗ chúng ta ạ. 우리 부모님들은 자녀 교육에 힘쓰시죠? Không phải là ba mẹ cũng đã gắng sức trong việc giáo dục con cái hay sao ạ? 내 자녀가 좀 더 나은 자녀, 더 훌륭한 자녀가 될 수 있도록 교육에 정말 힘을 많이 쓰십니다. Thực sự là các ba mẹ của chúng ta đã rất là nỗ lực gắng sức trong việc dạy dỗ để con của mình có thể trở thành một người tốt và có một đời sống tốt ạ. 우리 하나님께서도 자녀된 우리 그리스도인들을 정말 교육하고 싶어 하십니다. Và Đức Chúa Trời của chúng ta cũng mong muốn có thể dạy dỗ những cơ đốc nhân của chúng ta có một đời sống thật tốt và đúng đắn ạ. 그래서 우리에게 이 성경을 주셨죠. Cho nên là Ngài mới ban cho chúng ta Kinh Thánh ạ. 네, 모든 성경은 하나님의 감동으로 된 것으로 Kinh Thánh được Đức Chúa Trời cảm thúc ạ. 교훈과 책망과 바르게 함과 의로 교육하기에 유익하니 Có ích cho sự dạy dỗ, khiển trách, sửa trị ạ. 이는 하나님의 사람으로 온전케 하며 하나님의 일을 행하기에 온전케 하려 함이니라. Có ích cho sự dạy dỗ, khiển trách, sửa trị và có thể làm trong mọi việc lành, đúng không ạ? 네, 우리가 구원을 받아서 하나님의 사람이 됐지만 아직 온전하지는 않습니다. Mặc dù chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi rồi nhưng mà chúng ta vẫn chưa có thể nào mà hoàn hảo được ạ. 그래서 성경을 통해서 교육을 해주시고요. Cho nên là Đức Chúa Trời thông qua Kinh Thánh để dạy dỗ chúng ta. 때로는 교훈도 주시고 Và đôi khi thì Ngài cũng giáo dục chúng ta. 때로는 책망도 해주십니다. Và đôi 그렇죠? khi Ngài cũng trách mắng chúng ta, đúng không ạ? 왜요? Tại sao ạ? 우리가 더 나은 하나님의 사람이 될 수 있도록요. Bởi vì là Ngài mong muốn rằng chúng ta có thể yêu thương Đức Chúa Trời nhiều hơn nữa. 우리 형제자매들 성경 많이 읽고 계시죠? Các anh chị em của chúng ta đang đọc Kinh Thánh rất chăm chỉ, đúng không ạ? 네, 우리가 성경을 통해서 하나님의 교육을 받는 거예요. Và thông qua Kinh Thánh thì chúng ta sẽ đón nhận được rất nhiều bài học ạ. 뿐만 아니라 하나님께서 창조하신 창조물로 우리를 교육해 주십니다. Và không chỉ dừng lại ở đó, thông qua các tạo vật mà Đức Chúa Trời đã sáng tạo, Ngài cũng dạy dỗ chúng ta ạ. 여기 앞에 보시겠습니까? Mọi người nhìn phía trước nha, màn hình ạ. 여기 나를 지으신 하나님, Ở đây có viết là đấng tạo hóa của tôi, đúng không ạ? 예, 하나님이 나를 이렇게 만들어 주셨죠. Đức Chúa Trời Ngài đã tạo ra mình ạ. 또 새로운 피조물로 구원해 주시고 새로운 피조물로 지어 주셨습니다. Và Ngài đã tạo ra tạo ra một tạo vật mới như mình, đúng không ạ? 거기서 끝나는 게 아니고요. Và không phải chỉ dừng lại ở đó. 여기 우리를 교육하시기를, Ở đây cũng có nói là Ngài dạy ạ. 예, 하나님은 우리를 교육해 주시길 원하셔요. Đức Chúa Trời mong muốn dạy dỗ chúng ta. 그래서 우리가 접하는 이 자연을 통해서도 교육을 해주십니다. Và thông qua những tạo vật xung quanh của chúng ta mà Ngài dạy dỗ chúng ta. 우주 만물을 하나님께서 창조하셨잖아요. Bởi vì không phải là các muôn vật ở trên thế gian này đều là tạo vật của Chúa hay sao ạ? 이렇게 성경을 통해서 우리가 바라볼 때에 그것들을 통해 보면서 이 교육을 받을 수 있습니다. 배울 수 있습니다. Và thông qua Kinh Thánh chúng ta có thể nhận biết được, và thông qua những tạo vật mà Chúa đã tạo ra chúng ta có thể học được rất là nhiều điều ạ. 예, 자녀를 사랑하는 부모님은 자녀 교육을 위해 너무나 생각을 많이 합니다. 고민합니다. Giống như việc ba mẹ yêu thương con cái thì đồng nghĩa với việc ba mẹ cũng đã suy nghĩ và trăn trở rất là nhiều trong việc giáo dục dạy dỗ con cái ạ. 예, 하나님도 그러셔요. Và Đức Chúa Trời Ngài cũng như vậy, đúng không ạ? 정말 우리가 더 나은 사람, 더 나은 삶을 살기 원하셔서 늘 교육해 주기를 바라십니다. Bởi vì Đức Chúa Trời mong muốn chúng ta trở thành một người tốt và có một đời sống tốt đẹp đúng đắn, cho nên Ngài mới mong muốn dạy dỗ chúng ta. 그래서 잠언에도 보면요. Khi mà chúng ta xem trong sách Châm Ngôn ạ. 게으른 자여 개미에게 가서 보고 배우라라고 하셨습니다. Ở đây đang nói là gì ạ? Hãy đến xem loài kiến ạ. Loài kiến là loài rất là chăm chỉ ạ. 신기하게 개미는 어디 가나 쉽게 볼 수 있어요. Chúng ta có thể nhìn loài kiến ở đâu ạ? 어디 가나 쉽게 볼 수 있어요. 개미는.
Loài kiến là một loài mà dù ở bất cứ đâu thì chúng ta cũng có thể dễ dàng nhìn thấy đúng không ạ? 그래서 개미 중에 이렇게 누워 있는 개미 본 적 있으세요? Mọi người đã từng bao giờ thấy con kiến nó nằm chưa ạ? 늘 부지런히 어딘가 움직이고 있잖아요. Tức là nó chăm chỉ đến mức mà nó luôn luôn di chuyển đó. 예, 보여주신 겁니다. 개미처럼 부지런해야 된다. Tức là giống như vậy, các con hãy nhìn xem loài kiến nó chăm chỉ như thế thì các con cũng phải chăm chỉ giống như 그러니까 vậy. 정말 하나님은 우리에게 관심이 많으셔요. Thực sự Đức Chúa Trời rất là quan tâm đến chúng ta 우리가 정말 잘 되기 원하셔요. và Ngài mong muốn chúng ta được tốt đẹp ạ. 자, 이제 여기 네 가지 지혜로운 것 중에 하나씩 한번 살펴볼게요. Và ở đây có đề cập đến 4 sự khôn ngoan và chúng ta sẽ cùng nhau xem xét từng cái nha. 25절입니다. Câu số 25 ạ. 첫 번째 개미인데요. Đầu tiên là đề cập Kinh Thánh đang đề cập đến con kiến đúng không ạ? 곧 힘이 없는 종류로 돼 먹을 것을 여름에 예비하는 개미와 Con kiến dù là loài yếu ớt nhưng biết lo dự trữ thức ăn trong mùa hạ. 개미는 힘이 없습니다. Con kiến thì nó không có nhiều sức đâu. 근데 무엇을 예비한다고요? Nhưng mà nó đang dự trữ cái gì ạ? 먹을 것이요. Nó dự trữ thức ăn à? 언제를 위해서요? Để cho khi nào ạ? 겨울을 위해서요. Để cho mùa đông ạ? 뭐 베트남 호치민이야 뭐 사시사철 먹을 게 있습니다. Ở Hồ Chí Minh của chúng ta trong 4 mùa chúng ta đều có lương thực, đều có cái để ăn à. 근데 한국을 보시면요. Nhưng mà khi mà chúng ta nhìn ở Hàn Quốc à, 예, 여기 겨울 논입니다. đây là cái vườn 겨울 cái 논밭. đồng ruộng cái đồng ruộng vào mùa đông ở bên Hàn Quốc đó. 예, 이 겨울에는 뭐 먹을 걸 구하기가 쉽지 않아요. Thực sự là vào mùa đông thì khó mà để có cái để ăn à. 그러니까 미리 개미들은 양식을 준비하는 것입니다. Cho nên là con kiến nó mới chuẩn bị trước, nó mới dự trữ lương thực trong mùa đông à. 이게 우리에게 어떤 교훈을 주시는 걸까요? Vậy thì thông qua nội dung này, Chúa mong muốn dạy dỗ chúng ta điều gì ạ? 반드시 일어날 일은 준비하는 게 지혜입니다. Việc mà chúng ta chuẩn bị cho những điều sẽ xảy ra đó chính là sự khôn ngoan ạ. 여기 직장 생활하시는 형제자매들 계실 겁니다. Chắc chắn là ở đây cũng có những anh chị em đang đi làm đúng không ạ? 가장 기쁜 날이 언제예요? 월급 날이죠. Vậy thì cái ngày nào mà mình vui nhất là cái ngày lãnh lương đúng không ạ? 그런데 월급 받아보면 회사에서 이렇게 떼어가는 돈이 있습니다. 회사에서 이렇게 가져가는 돈이 있습니다. 내 월급에서. Nhưng mà trong cái tiền lương đó cũng có một phần là công ty lấy đúng không ạ? 의료보험비 가져가죠. Ví dụ như là gì ạ? Bảo hiểm tiền bảo hiểm 실업보험비 bảo 가져가죠. hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp 사회보험비 가져가죠. và có cả bảo hiểm xã hội 그래도 여기 계신 분들은요 화내지 않으실 겁니다. Nhưng mà dẫu vậy thì mọi người cũng không có nổi giận đúng không ạ? 왜냐면 내 미래를 위해 준비하는 거거든요. Bởi vì cái việc lấy đi cái số tiền này là chuẩn bị cho tương lai của chúng ta. 내가 아플 때를 대비해서 의료보험비를 내는 것이고 Khi mà mình bị đau bệnh thì mình sẽ sử dụng bảo hiểm y tế. 내가 직장을 잃을 때를 대비해서 실업보험을 내는 것이고요. Khi mà mình bị mất việc, mình không có việc làm thì mình sử dụng bảo hiểm thất nghiệp. 이제 내가 더 이상 일할 수 없을 때를 대비해서 사회보험비를 내는 것입니다. Và khi mà mình không thể nào làm việc thêm được nữa thì mình sẽ sử dụng bảo hiểm xã hội 자, 그런데 우리에게 반드시 다가올 게 있습니다. Chắc chắn là có việc sẽ xảy đến với chúng ta sau này 죽음입니다. Đó chính là cái chết 그리고 죽음 이후에 모든 사람은 심판을 받습니다. Và sau cái chết thì tất cả mọi người phải nhận lấy sự phán xét 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요 그 후에는 심판이 있으리니. Theo như đã định cho loài người phải chết một lần rồi chịu phán xét 이 육체가 다가 아니잖아요. Cái thể xác này không phải là tất cả đâu 우리가 죽음 건너갈 때 이 영혼이요 육체 밖으로 빠져 나옵니다. Khi mà chúng ta bước qua cái chết thì cái linh hồn trong thể xác này, linh hồn nó sẽ rời khỏi thể xác 그래서 하나님을 만나게 되고 Và sau đó sẽ đi đến gặp Đức Chúa Trời 죄에 대해서 심판을 받게 됩니다. Bởi vì tội lỗi mà chúng ta phải nhận lấy sự phán xét 그래서요 Cho nên, 육신을 위해서 많은 것들을 준비했을지라도 cho nên là cho dù chúng ta có cố gắng chăm chỉ chuẩn bị nhiều đến mức nào cho thể xác này 죽음과 죽음의 심판을 준비하지 않은 사람은 nhưng 미련한 사람이 되는 거예요. nhưng những người mà không chuẩn bị những người mà không chuẩn bị cho việc nhận lấy sự phán xét sau cái chết thì là những người không có khôn ngoan 네. 하나님 만날 준비를 하는 사람이 정말 지혜로운 사람입니다. những người mà có sự chuẩn bị để gặp Đức Chúa Trời là những người khôn ngoan 자, 여기 접어두시고요. Mọi người gấp lại phần sách Châm ngôn này nha. 누가복음 같이 찾아보겠습니다. Chúng ta tìm sách Luca. 누가복음 12장 Luca đoạn 21 16절부터 19절입니다. Từ câu số 16 cho đến câu số 17 누가복음 12장 16절부터 19절. Em xin lỗi con xin lỗi sách Luca đoạn 21 từ câu đoạn 12 nha. Luca đoạn 12
Từ câu số 16 cho đến câu số 19 ạ. 네, 읽어주세요. Dạ, con xin phép đọc ạ. Ngài lại kể cho họ một ẩn dụ, ruộng của một người giàu kia rất được mùa. Anh ta thầm nghĩ, ta phải làm gì đây, vì không còn đủ chỗ để chứa hoa lợi. Anh ta nói, ta sẽ làm thế này, ta sẽ phá những kho này và xây những cái khác lớn hơn, rồi ta sẽ thu trữ thóc lúa và của cải vào đó. Ta sẽ nói với linh hồn ta rằng, linh hồn ơi, mày đã được nhiều của cải để dành cho nhiều năm, hãy nghỉ ngơi, ăn uống và vui vẻ. 여기 한 부자가 나옵니다. Ở đây có đề cập đến một người giàu ạ. 양식 창고가 있었어요. Ông có một cái kho chất chứa lương thực ạ. 부자죠. Rất là giàu có đúng không ạ? 근데 그에 따라서 농사가 더 잘 됐습니다. Bởi vì có cái kho chứa lương thực như vậy tương đương với việc là ông cái đồng ruộng của ông rất được mùa. 야, 안 되겠다. 기존에 있는 창고를 좀 헐고 더 큰 창고를 지어서 양식을 보관해야겠다 생각한 거예요. Cho nên là ông mới suy nghĩ là gì ạ? Chắc là không được rồi, bây giờ có quá nhiều lương thực, bây giờ phải phá đi cái kho này và xây một cái kho lớn hơn để chất chứa lương thực ạ. 예, 왜냐하면 여러 해 쓸 물건이 생겼거든요, 양식이. Bởi vì là cái phần lương thực này có thể chất chứa cả mấy năm luôn ạ. 아무래도 농사 짓는 분들이 많이 안 계셔서 이게 실감이 안 오는 것 같아요. Ở đây thì chắc là các anh chị em của chúng ta không có làm nông nhiều cho nên là mình cũng không có cảm giác thực tế cái vấn đề này ạ. 예, 우리 시대로 치면 이런 겁니다. Nhưng mà trong thời đại của chúng ta là như vậy đó ạ. 예, 계좌에 돈이 너무 많아서요. Bởi vì là trong tài khoản có quá nhiều tiền ạ. 몇 년 동안 일을 안 해도 이제 놀고 먹을 수 있는 거예요. Cho nên là trong mấy năm không làm việc thì cũng có thể ăn chơi được ạ. 좋겠죠. Rất là tốt đúng không ạ? 이 부자의 주변 사람들은 부자를 부러워할 겁니다. Chắc là những người xung quanh người giàu này đã rất là ganh tị với ông ạ. 아, 좋겠다. Thích quá, 부럽다. ghen tị quá ạ. 자, 그런데 하나님은 뭐라고 하시냐면요. Nhưng mà Đức Chúa Trời Ngài đã nói gì ạ? 20절 같이 읽겠습니다. Câu 20 chúng ta cùng nhau đọc ạ. 하나님은 Nhưng Đức Chúa Trời 이르시되 phán với anh 어리석은 ta, 자여 hỡi 오늘 kẻ 밤에 내 dại, 영혼을 chính đêm 도로 nay linh 찾으리니 hồn ngươi sẽ 그러면 내 bị đòi 예비한 lại. 것이 Vậy 네 của 것이 cải ngươi đã dự 되겠느냐. trữ sẽ thuộc về ai? 예, 하나님은 이 부자에게 어리석은 자라고 하셨습니다. Đức Chúa Trời đang nói người giàu này là người giàu dại dột ạ. 왜냐하면 Tại sao ạ? 오늘 밤에 죽을 수도 있는데요. Bởi vì là chính đêm nay ông có thể chết ạ. 죽음에 대한 준비를 전혀 안 한 거예요. Ông đã không có chuẩn bị bất cứ một thứ gì cho cái chết của mình ạ. 그래서 21절에 Cho nên là câu số 21 ạ. 자기를 위하여 재물을 쌓아두고 하나님께 대하여 부유치 못한 자가 이와 같으리라. Ai thu trữ của cải cho mình mà không giàu có nơi Đức Chúa Trời thì cũng như vậy. 죽음을 준비 안 했어요. Tức là ông đã không có chuẩn bị cho cái chết ạ. 미련한 자라고 하셨습니다. Là một người rất là dại dột đúng không ạ? 여러분, 우리가 이 땅에서 여러 가지 일을 하고 살고 있습니다. Các anh chị em ơi, hiện tại thì chúng ta đang sống trên thế gian này, chúng ta đang làm việc và sống ạ. 예, 근데 우리가 해 아래서 하는 수고는 모든 결과를 이 땅에 놓고 가야 되는 거예요. Nhưng mà tất cả những sự vất vả mà chúng ta phải chịu dưới ánh mặt trời khi mà chúng ta bước qua cái chết thì chúng ta phải để nó lại và đi thôi ạ. 여기 전도서 5장 15절에도 보시면요. Khi mà chúng ta xem sách truyền đạo đoạn 5 câu 15 ạ. 저가 모태에서 벌거벗고 나았은즉 그 나온 대로 돌아가고 수고하여 얻은 것을 아무것도 손에 가지고 가지 못하리니. Khi lật lòng mẹ nó trần truồng thế nào thì sẽ ra đi thế ấy. Khi ra đi trong tay nó chẳng đem theo thứ gì từ công lao khó nhọc của mình. 예, 우리 이 세상에 빈손으로 왔습니다. Chúng ta đến thế gian này với đôi bàn tay trắng ạ. 예, 결국 빈손으로 가게 될 겁니다. Và kết cuộc thì chúng ta cũng phải ra đi với đôi bàn tay trắng ạ. 중요한 것은요. Điều quan trọng ạ. 반드시 일어날 죽음과 심판에 대해서 준비를 하는 거예요. Điều quan trọng mà là chúng ta phải chuẩn bị cho cái chết và sự phán xét ạ. 죽음 앞에서 부자들이 했던 고민과 후회가 있습니다. Có cái người giàu khi mà đứng trước cái chết thì có cái nỗi băn khoăn và sự hối hận ạ. 애플의 이 창립자였던 스티브 잡스가 죽을 때요. 재산이 8조 원 정도 됐대요. Steve Jobs là người đã sáng tạo ra tập đoàn Apple đúng không ạ? Trước khi ông bước qua cái chết ông có để lại khối tài sản là 144.000 tỷ đồng ạ. 근데 그가 그랬습니다. 내가 지금 깨닫는 것은 Và ông đã để lại bản tuyên ngôn, ông đã nói như thế này điều mà tôi nhận ra rằng 내가 그토록 얻으려고 했던 명성과 재산은 죽음 앞에서는 아무런 의미가 없습니다. ông đã nhận ra rằng những danh vọng và tài sản mà tôi đã cố gắng tích trữ, sự thật khi mà tôi chết đi nó chẳng mang ý nghĩa gì ạ. 여러분, 전쟁 터지면요. 가장 필요한 거는 음식이에요. 양식이에요. Khi mà chiến tranh bùng nổ cái điều quan trọng nhất và nỗi sợ hãi nhất đó chính là lương thực ạ. 금 없어도 됩니다. Thực ra là không có tiền cũng được ạ. 돈 없어도 됩니다. Không có tiền cũng không sao ạ. 먹을 게 없으면 죽는 거예요. Nhưng mà nếu mà không có cái ăn là chết ạ. 개미는 여름에 양식을 예비합니다. Con kiến thì nó dự trữ lương thực ạ. 우리 사람은요.
Con người chúng ta, 살아있을 때 죽음과 심판을 반드시 예비해야 되는 거예요. con người chúng ta khi chúng ta còn sống trên đất này thì chúng ta phải có sự chuẩn bị cho cái chết và sự phán xét. 어떻게 해요? Làm thế nào ạ? 예, 두 번째 동물을 통해 알 수 있습니다. Và thông qua lời vật thứ hai chúng ta có thể biết được ạ. 잠언 30장 Chúng 돌아가겠습니다. ta quay lại Châm ngôn đoạn 30 nha. 26절에 Câu 26 ạ. 약한 종류로 돼 집을 바위 사이에 짓는 사반과 Con thỏ rừng dù là loài không có sức lực nhưng biết làm chỗ ở trong hốc đá. 사반, Con thỏ rừng ạ. 이제 베트남어로는 그 숲토끼라고 번역이 됐는데요. Tiếng Việt thì người ta có dịch ra là chuột đá ạ. 예, 바로 이 동물입니다. Là con này ạ. 바위 너구리라고 하는데요. Trong sách Kinh Thánh ở đây thì người ta có nói còn gọi là con chuột đá ạ. 예. 이 바위 너구리, 이 사반은요, 바위 근처에만 늘 있습니다. Con chuột đá cũng tức là con thỏ rừng nó chỉ sống ở những hốc đá thôi ạ. 그러니까 집을요 바위 사이에 지었어요. Và nhà thì nó cũng xây ạ. 그래서 풀을 먹으러 갈 때도 바위 근처에서 먹습니다. Và nó cũng ăn cỏ ở những nơi gần hốc đá nên nó sống thôi ạ. 그리고 독수리 같은 천적이 딱 다가오잖아요. 바위 사이로 숨어버립니다. Và khi mà những cái con đại bàng nó đến tấn công thì nó nhanh chóng mà chui vào hốc đá để trốn ạ. 한번 영상 보겠습니다. Chúng ta cùng xem video nha. The hyrax may look like a rodent, but its closest relative is in fact the largest of all living land mammals, the elephant. 늘 바위 근처에 있어요. 바위 근처에. 사반은 바위 근처에 있습니다. Con chuột đá, con thỏ rừng này nó chỉ ở những gần hốc đá, những tảng đá thôi ạ. 공중에서 And a 이제 long 적이 call 나타났습니다. shatters the Và peace. trên không trung mà có một con khác xuất hiện ạ. Con đại bàng xuất hiện ạ. 도망가죠. Nó chạy trốn đúng không ạ? 어디로 도망갔는지 보세요. Và mọi người xem là nó chạy trốn ở đâu nha? The hyraxes hide amongst the boulders. 어디로 왔어요? Ở đâu ạ? 바위 사이로 Trong 갔죠. hốc đá đúng không ạ? 예. 이게 지혜입니다. Đây chính là sự khôn ngoan ạ. 왜 하나님께서 이런 동물을 만드셨을까요? Tại sao Đức Chúa Trời lại tạo ra loài động vật như thế này ạ? 바위, 반석하면 떠오르는 분이 누구예요? Vậy thì vân đá, tảng đá đó chính là ai vậy ạ? 예수님이시잖아요. Là Đức Chúa Giêsu ạ. 여호와여 내가 주께 피하오니 나로 영원히 부끄럽게 마시고 주의 의로 나를 건지소서. 내게 귀를 기울여 속히 건지시고 내게 견고한 바위와 구원하는 보장이 되소서. 주는 나의 반석과 산성이시니 그러므로 주의 이름을 인하여 나를 인도하시고 지도하소서. Lạy Đức Giê-hô-va, con nương náu mình nơi Ngài, đừng bao giờ để con bị hổ thẹn. Xin lấy sự công chính của Ngài mà giải cứu con. Xin Chúa nghiêng tai nghe con, mau đến giải cứu con. Xin làm vần đá ẩn náu cho con, một đồn lũy vững chắc để cứu con. Vì Chúa thật là vần đá và đồn lũy con. Vì danh Ngài xin dẫn dắt con. 예, 죽음이 우리에게 다가오고 있습니다. Và cái chết thì nó đang đến gần với mình ạ. 심판의 날이 우리에게 다가오고 있습니다. Và ngày mà chúng ta phải chịu nhận lấy sự phán xét 우리가 đang đến 어디로 gần. 피해야 되겠습니까? Vậy chúng ta phải tránh đi đâu ạ? 반석 대신 예수 그리스도십니다. Chúng ta phải tránh nơi vần đá, đó chính là Đức Chúa Giêsu ạ. 십자가에서 이루신 그 예수님의 공로, 예수님의 피로 우리 모든 죄가 깨끗이 씻어진 것입니다. Và ở thập tự giá bởi công lao và bởi huyết báu của Chúa, Ngài đã xóa hết tội lỗi của chúng ta. 나의 의가 아니고 주의 의죠. Ở đây đang nói là gì ạ? Không phải là dựa vào ý chí của mình, không phải dựa vào sự công chính của mình, mà là dựa vào sự công chính của Ngài, đúng không ạ? 주의 의로 나를 구원해 주십시오. Dựa vào bởi sự công chính của Ngài, xin Chúa hãy cứu lấy con ạ. 예, 우리 구원은요 하나님 편에서 100%다 해주신 일입니다. Tức là sự cứu rỗi của mình được hoàn tất, được Chúa làm 100% ở nơi Chúa ạ. 예수님의 피로요. Bởi huyết báu của Đức Chúa Giêsu ạ. 이걸 믿는 사람, Và những người tin vào điều này ạ. 이걸 의지하는 사람이 지혜로운 사람이에요. Và những người dựa dẫm vào điều này, đó chính là những người khôn ngoan ạ. 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. 내가 너희를 쉬게 하리라. Hỡi những ai gánh nặng và mệt mỏi hãy đến với ta, ta sẽ cho các con được an nghỉ ạ. 네, 인생은 수고와 슬픔뿐입니다. Đời sống của chúng ta chỉ đầy rẫy nước mắt và đau khổ thôi. 우리에게는 많은 짐들이 있습니다. Và chúng ta có nhiều cái gánh nặng mà chúng ta phải mang lấy ạ. 가장으로서. 가장. Cái gánh nặng nhất ạ. 아니요. 죽고 자딘. 가장으로서 짐이 있습니다. Có cái gánh nặng là chúng ta là trụ cột của gia đình ạ. 아버지로서.
với tư cách là một người cha, 어머니로서, với tư cách là một người mẹ, 자녀로서, với tư cách là một người con, 직장인으로서 với tư cách là một 많은 nhân 짐들이 viên. 있잖아요. Chúng ta có rất nhiều gánh nặng mà chúng ta phải 가장 mang lấy. 무거운 짐은 죄짐입니다. Và cái gánh nặng lớn nhất đó chính là gánh nặng tội lỗi. 다 내게로 오라. Hãy vứt bỏ gánh nặng đó. 예수님께서 다 내게로 오라. Chúa nói là hãy vứt bỏ gánh nặng đó. 예, 우리 예수님 우리 죄짐을 짊어져 주시고요. Và Đức Chúa Giêsu Ngài đã gánh lấy gánh nặng đó của chúng ta rồi. 날마다 우리 짐을 지시는 주, 예, 구원받은 그리스도인들의 삶을 도와주시고 인도해 주십니다. Và Đức Chúa Trời mỗi ngày Ngài gánh lấy gánh nặng đó của chúng ta và Ngài giúp đỡ và dẫn dắt đời sống của chúng ta. 그래서 구원을 받은 사람이 참으로 지혜로운 사람이에요. Cho nên người đã nhận được sự cứu rỗi là người thật sự có sự khôn ngoan ạ. 예, 지혜로운 분들 계시네요. Các anh chị em ở đây có sự khôn ngoan đúng không ạ? 죽음과 심판을 준비하셨죠. Mọi người chúng ta đã chuẩn bị cho sự phán xét trước cái chết rồi đúng không ạ? 예수님을 통해서요. Thông qua Đức Chúa Giêsu ạ. 마태복음 16장도 찾겠습니다. Chúng ta xem sách Ma-thi-ơ đoạn 6 nha. (18절) Ma-thi-ơ đoạn 6 câu 18 ạ. 네, 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng nhau đọc ạ. 또 내가 내 내게 이르노니 너는 베드로라 내가 이 반석 위에 내 교회를 세우리니 음부의 권세가 이기지 못하리라. trong nơi kín đáo sẽ thưởng cho con. 그 누구도 이기지 못하는, 그 누구도 이 막을 수 없는 이 교회, 이 주님께서 세우시는 교회가 있습니다. 네, 18절이요. 아, đoạn 16 à? Dạ con xin lỗi ạ. Ma-thi-ơ đoạn 16 ạ. 아, 죄송합니다. 제가 6장이라고 했나요? 네, 16장입니다. 16장. Ma-thi-ơ đoạn 16 ạ. Câu số 18 ạ. 18절이요. Câu 18 ạ. 예, 다시 한번 같이 Chúng 읽어보겠습니다. ta cùng nhau đọc lại một lần nữa nha. 또 내가 내게 이르노니 너는 베드로라 내가 이 반석 위에 내 교회를 세우리니 음부의 권세가 이기지 못하리라. 예수님 말씀입니다. Đây là lời mà Đức Chúa Giêsu đã nói. 내가 교회를 세운다. Ta sẽ xây dựng hội thánh trên đá này ạ. 음부의 권세, 그 어떤 권세도 이길 수가 없습니다. Không có cái quyền thế nào có thể chiến thắng được ạ. 심판도요. Ngay cả sự phán xét ạ. 내가 내 교회를 세우리니. Ta sẽ xây dựng hội thánh ạ. 근데 이 반석은 베드로가 아닙니다. Nhưng mà đá ở đây đang nói đến không phải là nói về Phi-e-rơ đâu ạ. 이 반석은요. Và đá này ạ. 15절에 Trong câu số 15 ạ. 16절이요. Câu 16 ạ. 시몬 베드로가 대답하여 가로되 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시니이다. Simon Phi-e-rơ thưa rằng thầy là Đấng Christ con Đức Chúa Trời hằng sống. 예, 살아계신 하나님을 믿고 예수 그리스도를 주로 모시는 사람들, 그 사람들, 그들을 통해서 교회를 세우신다라고 하신 거예요. Và ở đây Ngài đang nói rằng những người nào mà tin vào Đấng Christ con Đức Chúa Trời thì những người đó sẽ xây dựng hội thánh đúng không ạ? 예, 예수님의 보혈로, 예수님의 공로로 죄 사함을 받은 사람들이 바로 교회입니다. Và những người đã nhận được sự cứu rỗi bởi bởi công sức và cũng như bởi huyết báu của Đức Chúa Giêsu ạ. 내가 구원을 받았다는 것 이거보다 큰 지혜가 없는 거예요. Thực ra là ngoài sự cứu rỗi ra không có cái sự khôn ngoan nào to lớn hơn đâu ạ. 주님께서 역사하시는 교회 안에 있다. 정말 감사한 겁니다. Việc mà chúng ta được ở trong hội thánh nơi mà Đức Chúa Trời làm việc đó là không có điều gì có thể cảm tạ hơn nữa. 이 땅에 다른 교회들도 있습니다. Trên thế gian này, trên đất này có nhiều hội thánh khác ạ. 교회가 많은 나라도 있습니다. Và có những quốc gia có nhiều hội thánh ạ. 근데 그들은요, 이 예수님을 의지하지 않고 자기 의를 의지합니다. Nhưng mà ở đó người ta không có dựa dẫm vào Đức Chúa Giêsu mà họ là dựa dẫm vào bản thân của mình ạ. 네, 마태복음 7장에 보면요. Khi mà chúng ta xem sách Ma-thi-ơ đoạn 7 ạ. 두 부류의 사람이 나옵니다. 두 부류. 하이뇽. 두 부류의 사람들이 Lúc 나옵니다. đó thì có chia ra hai nhóm ạ. 어떤 사람들은 집을요, 반석 위에다 짓는 사람들이 있고 Có những người xây nhà của mình trên vầng đá ạ. 어떤 사람들은 집을 모래 위에 짓는 사람들이 있어요. Và cũng có những người xây nhà của mình bằng cát ạ. 야, 옆에서 보면 되게 멋있어 보이죠, 집들이. Khi mà đứng bên cạnh nhìn thì thấy là cái nhà này xây thật là đẹp. 집을 짓기 위해서 얼마나 수고와 노력이 필요합니까? Không phải là khi mà chúng ta xây một ngôi nhà thì chúng ta cần phải dồn sức và vất vả biết bao nhiêu ạ. 근데 문제는 창수, 홍수 같은 게 딱 와버리면요. Nhưng mà cái vấn đề xảy ra là khi mà bão lũ đến ạ. 반석 위에 집은 집은 안전하지만 모래 위에 집은 집은 무너집니다.
Cái nhà mà được xây trên tảng đá, xây trên vần đá thì nó vẫn vững chắc nhưng mà cái nhà mà xây bằng cát ở trên nền cát thì nó đã bị sụp đổ 이게 무슨 의미입니까? Vậy thì cái hình ảnh này có ý nghĩa gì vậy ạ? 예, 집을 짓는 것은요, 마치 우리가 신앙생활하는 것과 같아요. Việc mà chúng ta xây một ngôi nhà cũng giống như đời sống đức tin của chúng ta. 말씀을 듣고 Chúng ta nghe bài giảng, 교제를 하고 chúng ta thông công, 봉사도 하고 chúng ta phục vụ, 전도도 하고요. chúng ta cũng truyền giảng. 그런데 Tuy nhiên 반석 그 시작이 예수 그리스도 그 구원이 아니면 다 무너지는 거예요. nhưng mà cái nền đá đó, cái tảng đá đó nếu mà không phải là Đức Chúa Giêsu thì nó sẽ bị sụp đổ thôi 그래서 예수님께서는 반석 위에 집을 지은 사람들이 지혜로운 사람이다라고 하셨어요. Nên là Đức Chúa Giêsu mới nói là những người xây nhà của mình trên vần đá là những người khôn ngoan 이 지혜가 없으면 우리는 망하는 것입니다. Nếu mà không có sự khôn ngoan này thì chúng ta sẽ bị tiêu diệt 여러분 구원은 너무나 중요해요. Sự cứu rỗi rất là quan trọng 자기가 구원받았다는 확신이 중요한 게 아니고요. Không phải là mình chắc chắn rằng mình đã nhận được sự cứu rỗi rồi. 확신도 중요하지만 변화된 생활이 더 중요합니다. Cái việc mà mình chắc chắn nhận được sự cứu rỗi cũng quan trọng nhưng mà điều chắc chắn hơn đó là việc đời sống của mình phải được thay đổi 저는 전도하기 위해서 여러분들을 만나게 됩니다. 여러 사람을. Thầy thì là bởi vì phải truyền giảng cho nên là thầy cũng đã gặp rất là nhiều người 열심 있는 분들이 되게 많아요. Có rất là nhiều người chăm chỉ 어떤 분들은요 주일에 70km 떨어진 곳에서 버스 4번 갈아타고 교회 오는 분도 있습니다. Cũng có những người nhà của họ cách hội thánh tới 70 km và mỗi lần đi như thế thì phải thay đổi 4 chuyến xe buýt thì mới tới hội thánh được 이 베트남이에요. Là ở Việt Nam đó. 베트남에 새벽 기도하는 분들도 있고요. Cũng có ở Việt Nam cũng có những người cầu nguyện vào sáng sớm 금식 기도하는 분들도 있습니다. Rồi cũng có những người kiêng ăn 열심히 대단하죠. Rất là chăm chỉ đúng 근데 không 그분들은 예수 그리스도의 이 공로, 피공로를 믿지 않아요. Nhưng mà những người đó họ lại không tin vào công lao và không tin vào huyết báu của Chúa Giêsu 알고는 있지만 Dù họ có biết 그거요. 주님 앞에서 심판때요 다 무너지는 겁니다. Nhưng mà nếu những cái đó khi mà đứng trước mặt Chúa thì mọi thứ mà họ đã chăm chỉ như thế đều sụp đổ hết 그러죠. Đúng không ạ? 그러니까 우리가 죽음과 심판을 준비해야 되는데요. Chúng ta phải chuẩn bị cho cái chết và sự phán xét 예수 그리스도 Đấng Christ Giêsu 그분의 피, 그분의 공로를 의지해야 되는 것입니다. Chúng ta phải dựa dẫm vào huyết báu của Đấng Christ, phải dựa dẫm vào công lao của Đấng Christ 그러니까 열심이 중요하지만 Mặc dù cái sự chăm chỉ nó quan trọng 열심보다도 중요한 것은 방향이죠. Nhưng 방법입니다. nhưng mà so với cái sự chăm chỉ đó thì phương hướng, cái cách thức nó còn quan trọng hơn 제가 이제 여기서 떤선령 공항을 간다고 생각을 해볼게요. Bây giờ chúng ta hãy cùng thử suy nghĩ là thầy bắt đầu từ đây đi ra sân bay nha. 제가 열심히 달려갑니다. Thầy đi sân bay thầy chạy rất là nhiệt huyết 수고해서 달려갑니다. Thầy chạy hết sức mình 그런데 공항 반대편 길로 가고 있어요. Nhưng mà thầy lại đi ngược hướng đi đến sân bay 미련하죠. Rất là dại dột đúng không ạ? 방향, 길이 중요하죠. 길, 바른 길을 찾아야죠. Chúng ta phải tìm được cái hướng đi đúng, phải tìm được con đường đúng đắn thì mới chính xác 내가 곧 길이요, 진리요, 생명이 나로 말미암지 않고는 아버지께로 올 자가 없습니다. Ta là đường đi chân lý và sự sống, chẳng bởi ta thì không ai đến được với cha đúng không ạ? 하나님께로 가는 그 길, 천국으로 가는 그 길, 바로 예수 그리스도십니다. Con đường đi đến Đức Chúa Trời, con đường để chúng ta có thể đi lên thiên đàng đó chính là Đức Chúa Giêsu 심판 앞에서 Đứng trước sự phán xét 우리가 설 수 있는, 버틸 수 있는 그 근거는 바로 예수 그리스도 그분이십니다. Và cái căn cứ để chúng ta có thể vượt qua sự phán xét đó chính là Đức Chúa Giêsu 자, 그리고 지혜는요. Vậy thì sự khôn ngoan 구원받은 이후에도 이 사반이 반석 근처에 있던 것처럼 주님 안에 몸된 교회 안에 있는 게 지혜입니다. Giống như con thỏ rừng, con chuột đá nó ở bên cạnh vần đá để nó có thể ẩn náu và ẩn trốn. Thì giống như chúng ta sau khi nhận được sự cứu rỗi, chúng ta phải ở trong hội thánh là thân thể của Chúa. Thì đó mới là sự khôn ngoan 예수님께서 구원받은 사람에게 명령하셨습니다. 너희는 내 안에 거하라. Và Chúa Ngài đã ra lệnh cho chúng ta đúng không ạ? Hãy cứ ở trong ta. 왜 교회에 있어야 됩니까? Tại sao chúng ta phải ở trong hội thánh 예, 교회 안에 말씀이 있습니다. Bởi vì trong hội thánh có lời của Chúa 귀 있는 자들은 성령이 교회들에게 하시는 말씀을 들을지어다. 예, 하나님께서요, 이 교회를 통해서 하나님 말씀을 전해 주세요. Và thông qua hội thánh lời của Chúa được truyền rao 말씀이 있어야 우리가 삶의 지침을 받고 어떻게 살지 알게 되죠. Và thông qua lời của Chúa thì Chúa cho chúng ta biết và chúng ta có thể nhận biết được rằng chúng ta phải sống một đời sống và quyết tâm một đời sống như thế nào 말씀으로 우리가 위로를 받게 되죠. Và thông qua lời của Chúa chúng ta được an ủi 말씀으로 우리가 격려를 받게 되죠. Và thông qua lời Chúa chúng ta được động viên 때로는 말씀으로 우리가 책망을 받습니다. Và thông qua lời Chúa đôi khi chúng ta còn bị khiển trách 아, 그래 이렇게 살면 안 되지. Nếu mà con sống như vậy thì không được 말씀이 교회 안에 있어요. Tức
là lời của Chúa có trong hội thánh à. 그리고 교회 안에 사랑이 있습니다. Và trong hội thánh có tình yêu thương à. 정말 교회 신기하고 감사해요. Thực sự là việc mà mình ở trong hội thánh thực sự rất là thần kỳ và 이 cảm 세상 tạ. 어디서도 볼 수 없는 사랑과 위로가 이 안에 있습니다. Tất cả tình yêu thương và niềm an ủi mà chúng ta không tìm thấy được trên thế gian có ở trong hội thánh à. 왜냐면요. Bởi vì 우리는 조건 없는 사랑을 받은 사람들이잖아요. bởi vì chúng ta là những người đã đón nhận được tình yêu thương mà không có một điều kiện nào ạ. 그래서 또 누군가에게 조건 없이 그 받은 사랑을 나눠주려고 합니다. Và chúng ta cũng mong muốn có thể chia sẻ tình yêu thương mà chúng ta đã đón nhận không có điều kiện đó cho những người khác ạ. 여러분, 내가 교회와 연결이 되어서 지금까지 이 교회에서 받은 사랑을 생각해 보셔요. Mọi người hãy thử suy nghĩ xem mà chúng ta được liên kết với hội thánh và tất cả những tình yêu thương mà chúng ta đã đón nhận được trong hội thánh cho đến thời điểm hiện tại đi ạ. 진짜 내가 뭐라고? Mình là gì ạ? 아니, 나 같은 사람이 뭐라고? Người như mình là gì ạ? 감당할 수 없는 많은 사랑을 받았잖아요. Không phải là cái người mà khó để có thể tiếp nhận như mình lại có nhiều anh chị em đón nhận như sao ạ? 교회 안에서요. Trong hội thánh à. 우린 교회를 떠나면 안 되는 것입니다. Cho nên là chúng ta không được rời khỏi hội thánh à. 또 우리는 교회 안에서 하나님의 보호하심과 인도하심을 받습니다. Và Đức Chúa Trời Ngài cũng bảo hộ và dẫn dắt chúng ta thông qua hội thánh à. 교회 안에 있을 때 Khi mà chúng ta ở trong hội thánh à. 출애굽했던 이스라엘 백성들이 광야 생활을 했습니다. Và vào thời xuất Ai Cập ký thì dân Israel đã đi vào trong hoang mạc và sinh sống ở đó à. 그 광야에서 하나님의 보호를 받는 유일한 방법은요. Và lúc đó thì chỉ có một cách mà Đức Chúa Trời bảo hộ dân Israel à. 예, 구름 기둥, 불 기둥을 떠나지 않는 것입니다. Đó là việc mà dân Israel không được rời khỏi trụ mây và trụ lửa, đúng không ạ? 구름 기둥, 불 기둥만 잘 따라가면요. Nếu mà dân Israel cứ đi theo trụ mây và trụ lửa 하나님이 보호해 주시죠. thì Đức Chúa Trời sẽ bảo vệ họ. 하늘 양식 만나를 주시죠. Và Ngài cũng cho lương thực à. 갈 길을 인도해 주시죠. Và Ngài cũng dẫn dắt đi à. 어려움이 없는 거예요. Không có, 하나님의 인도하심과 보호하심을 받는 거예요. tức là họ đã nhận lấy sự bảo hộ và giúp đỡ của Đức Chúa Trời à. 또 교회 안에 주님의 역사가 있습니다. Và trong hội thánh à, hơn nữa trong hội thánh Đức Chúa Trời làm việc à. 우리가 하나님을 볼 수는 없습니다. 눈으로. Bằng con mắt của chúng ta không thể nào nhìn thấy được Chúa à. 그런데 교회 안에 있을 때 하나님이 역사하시는 것은 볼 수 있습니다. Nhưng mà khi mà chúng ta ở trong hội thánh thì chúng ta có thể thấy được Đức Chúa Trời làm việc như thế nào ạ. 모세가 하나님께 하나님 좀 보여주세요라고 했잖아요. Môi-se không phải đã nói với Chúa là Chúa ơi xin Ngài cho con thấy à. 하나님께서 말씀하시기를 네가 내 얼굴은 볼 수 없을 거야. Nhưng mà lúc đó Chúa đã nói như thế nào ạ? Con không thể nào nhìn thấy ta được ạ. 내 얼굴을 보고 살 자가 없단다. Không ai có thể nhìn thấy được Chúa ạ. 그런데 반석 위에 서 있어라. Nhưng mà hãy ở trong vầng đá ạ. 내 영광이 지나갈 때에 Khi mà vinh quang của ta đi qua ạ, 네가 내 등을 볼 것이다. 내 등. thì con sẽ ở sau lưng của ta. 아니 하나님이 안 보이는데 어떻게 하나님의 등이 보입니까? Không thấy Chúa thì làm sao có thể thấy lưng của Chúa được ạ? 그 말씀의 뜻은요. Và ý nghĩa của câu đó là gì ạ? 모세가 반석 위에 섰을 때 하나님의 등을 봤다고 했잖아요. Tức là khi mà Môi-se ở trong vầng đá của Chúa thì ông thấy được Chúa ạ. 우리가 반석 대신 그리스도 예수, 이 예수님의 몸된 교회 안에 있을 때에 하나님이 역사하심, 하나님의 일하심을 볼 수 있다는 거예요. Tức là khi mà chúng ta ở trong vầng đá của Chúa, tức là chúng ta ở trong hội thánh thì chúng ta có thể thấy được Chúa làm việc, ạ. 네, 그래서 믿음이 더욱 자라게 되는 것입니다. Cho nên bởi vì điều đó đức tin của chúng ta trưởng thành ạ. 사반은 결코 바위에서 멀리 떠나지 않습니다. 사반. Con thỏ rừng, con chuột đá thì nó không có rời khỏi vầng đá ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 예. 그리고 사반은요 위험이 닥쳤을 때 자기보다 힘센 사반을 의지하는 게 아니에요. 바위를 의지합니다. Và con thỏ rừng là con chuột đá đó khi mà nó gặp tình cảnh nguy hiểm thì nó không có dựa dẫm vào bản thân nó mà nó 자기보다 힘센 사반을 의지하는 게 아니에요. không có dựa dẫm vào cái con chuột đá, cái con thỏ rừng khác có sức mạnh hơn nó. 사반은 자기보다 똑똑한 사반을 의지하지도 않습니다. Và nó cũng không có dựa dẫm vào cái con khác có sự khôn ngoan hơn nó. 사반은 자기보다 돈 많은 사반을 의지하지도 않습니다. Và nó cũng không dựa dẫm vào sự giúp đỡ của con khác ạ. 제가 잘못 말씀드렸네요. 사반이 돈이 어디 있어요? 그죠? 사반이 돈이 어디 있겠어요? 동물인데. Em xin lỗi dịch lại, tức là con chuột đá thì nó cũng không có dựa dẫm vào cái con mà có nhiều tiền hơn nó nhưng mà ra là con chuột đá thì nó đâu có sử dụng tiền đâu, đúng không ạ? 풀로 바꿀게요. Nó chỉ ăn cỏ thôi ạ. 사반은 자기보다 풀 많은 사반을 의지하지도 않습니다. Và nó cũng không có dựa dẫm vào cái con chuột đá, con thỏ rừng có nhiều cỏ hơn nó 바위를 의지합니다. mà nó chỉ dựa dẫm vào vầng đá, tảng đá thôi ạ. 지혜로운 삶은요. 바위 대신 예수님을 의지하는 삶입니다. Đời sống khôn ngoan là đời sống dựa dẫm vào vầng đá là Đức Chúa Giêsu ạ.
더 정확히 말씀드리면 Nói một cách chính xác 하나님만 의지하는 사람이 지혜로운 사람입니다. người mà chỉ dựa dẫm vào Đức Chúa Trời là người khôn ngoan 하나님을 의지하는 것과요, 하나님만 의지하는 것은 다릅니다. Việc mà dựa dẫm vào Đức Chúa Trời và việc mà chỉ dựa dẫm vào Đức Chúa Trời là khác nhau 우리는 하나님을 의지한다고 하지만 여전히 내 생각과 경험을 의지할 때도 있습니다. Dù mình có nói rằng mình dựa dẫm vào Đức Chúa Trời, nhưng có nhiều lúc mình vẫn dựa dẫm vào suy nghĩ và bản thân của mình 그런데 결국 하나님만 의지할 때에 하나님의 도우심을 경험하게 되죠. Nhưng mà khi chúng ta chỉ dựa dẫm vào Đức Chúa Trời thì lúc đó chúng ta có thể trải nghiệm về Chúa 그런 측면에서 보면 고난은 참 감사한 것입니다. Và để chứng minh được điều đó thì khi ở trong khổ nạn thì chúng ta có thể dâng lời cảm tạ đúng không ạ? 고난 때는 Khi mà có khổ nạn 이 세상에 의지할 때가 정말 없거든요. có nhiều lúc chúng ta dựa dẫm vào những thứ của thế gian này 고난 때 비로소 사람은 의지할 대상이 아니란 걸 알게 됩니다. Và thông qua điều đó thì chúng ta có thể nhận biết được rằng qua khổ nạn cái mà chúng ta không được dựa dẫm vào đó chính là con người thế gian đúng không ạ? 고난 때 비로소 우리는 하나님만 의지하게 되죠. Và thông qua khổ nạn đó thì làm cho chúng ta chỉ dựa dẫm vào Đức Chúa Trời thôi 고린도후서 1장 찾겠습니다. Chúng ta xem sách Cô-rinh-tô nhất 후서 Cô-rinh-tô 2 고린도후서 1장. Cô-rinh-tô 2 đoạn 1 나중에 고린도후서 1장을 읽어보세요. 고난의 유익에 대해서 여러 가지 그 유익이 나와 있습니다. 고난의 유익. Sau này thì các anh chị em chúng ta hãy thử đọc Cô-rinh-tô 2 vì nó nói일 đến trang. nhiều ích lợi của khổ nạn 네, 1장에 Đoạn 1 네. 9절이에요. Câu số 9 우리 마음에 사형 선고를 받은 줄 알았으니 이는 우리로 자기를 의뢰하지 말고 오직 죽은 자를 다시 살리시는 하나님만 의뢰하게 하심이라. Chúng tôi cảm thấy như mình đã phải nhận án tử hình, nhưng điều này đã khiến chúng tôi không còn nhờ cậy vào chính mình nữa, mà tin cậy nơi Đức Chúa Trời, đấng khiến kẻ chết sống lại. 예, 사도 바울이 말씀하시죠. 우리 네. 마음에 사형 선고를 받은 것 같았다. Đây là lời mà sứ đồ Phaolô đã nói chúng tôi cảm thấy như mình đã phải nhận án tử hình 진짜 끝났구나. kết thúc rồi 이제 더 이상 방법이 없나 보구나. bây giờ không còn cách nào nữa, 진짜 죽었구나. chắc là phải chết thôi 그 위기의 상황에서 하나님만 의뢰하게 하심이라. Trong hoàn cảnh nguy cấp như vậy chỉ nương cậy nơi Đức Chúa Trời thôi 예, 여기도 나와 있죠. 이는 우리로 자기를 의뢰하지 말고 Ở đây có nói đúng không không còn nhờ cậy vào chính mình nữa. 우리가 은근히 자기를 의지한다니까요. 우리가 은근히 자기를 의지해요. 여기 나를 의뢰하지 말고 자기를 의뢰하지 말고라고 돼 있잖아요. Và ở đây cũng nói rằng chúng ta không được nương cậy vào chính mình đúng không ạ? 예, 근데 우리가 자기를 너무나 의지합니다. Bởi vì bản thân của mình rất là dễ để nương cậy vào chính mình 그러죠. đúng không ạ? 근데 고난 때 하나님만 의지하게 돼요. Nhưng mà trong khổ nạn thì điều đó làm cho chúng ta chỉ nương cậy vào Chúa thôi 그래서 하나님만 의지할 때에 비로소 죽은 자를 다시 살리시는 능력의 하나님을 만나게 됩니다. Và khi mà chúng ta chỉ nương cậy vào Chúa thì chúng ta có thể thấy được Đức Chúa Trời đấng khiến kẻ chết sống lại 고난 가운데 하나님을 경험하고요. Khi mà chúng ta trải nghiệm được trong khổ nạn 믿음이 자랍니다. thì đức tin của chúng ta sẽ trưởng thành 10절 같이 읽겠습니다. Câu số 10 chúng ta cùng nhau đọc 그가 이같이 큰 사망에서 우리를 건지셨고 또 건지시리라. 또한 이후에라고도 건지시기를 그를 의지하여 바라노라. 하나님께서 우리를 건져 주셨고 고난에서 Đức Chúa Trời ngày đang giải cứu chúng ta khỏi khó khăn khổ nạn. 예, 사형 선고 받은 것 같은 그 고난의 상황에서요. 그 고난의 상황에서 나를 건져 주셨고 하나님이 Đức Chúa Trời là đấng đã cứu chúng ta khỏi khổ nạn 그 경험을 통해서 앞으로도 나를 건져 주실 거야라는 믿음이 생긴 거예요. Và thông qua cái trải nghiệm này và sau này chúng ta có được đức tin là Đức Chúa Trời Ngài sẽ tiếp tục giải cứu chúng ta. 또 건지시리라. Ngài sẽ tiếp tục giải cứu chúng tôi 이후에라도 건지시기를 그를 의지하여 바라노라. 이제 고난이 왔을 때 하나님을 의지하게 되는 거예요. 다음에 고난이 왔을 때는 하나님을 의지하게 되는 거예요. Cho nên là khi mà khổ nạn khác kéo đến thì chúng ta một cách tự nhiên chúng ta dựa dẫm vào Đức Chúa Trời 여러분 고난은 하나님만 의지할 수 있는 기회입니다. Mọi người, khổ nạn là cơ hội để chúng ta có thể chỉ dựa dẫm vào Chúa thôi 힘들다고 어렵다고 교제를 멀리하시는 것은 어리석은 선택이에요. Việc mà chúng ta 힘들다고 주님과 교회를 멀리하는 것은 어리석은 겁니다.
Việc mà chúng ta nói rằng mình mệt mỏi và chúng ta rời xa hội thánh đó chính là sự dại dột đó. 사바는 집을 바위 사이에 지었잖아요. 집을 Con thỏ rừng con chuột đá cái nhà của nó 바위 사이에. là trên vầng đá đúng không ạ? 집은 내가 늘 있는 곳이잖아요. Mình phải ở trong cái nhà của mình đúng không ạ? 집은. 네, 야. 그러니까 우리의 집이 여기예요. 하나님의 집 교회예요. Và nhà của chúng ta là ở đây là hội thánh đó. 그런 마음으로 우리가 하나님을 의지하면서 하는 겁니다. Và chúng ta bởi tấm lòng đó, bằng tấm lòng đó chúng ta dựa dẫm vào Chúa và chúng ta sống 그게 지혜입니다. Đó chính là sự khôn ngoan 자, 다시 잠언 30장 돌아가겠습니다. Chúng ta quay trở lại trong ngôn nha. 27절에요. Câu 27 26절이네요. 죄송합니다. Câu số 26 nha. 같이 있습니다. Câu 26 chúng ta cùng nhau đọc ạ. Con thỏ rừng dù là loài không có sức lực nhưng biết làm chỗ ở trong hốc đá. 예, 그리고 27절 임군이 없으되 다 때를 지어 나가는 메뚜기와 Loài cào cào dù không có vua chúa nhưng bay ra thành đội ngũ. 예, 메뚜기 때는 리더가 없습니다. Loài cào cào thì nó không có trưởng nhóm 근데 이 작은 약한 메뚜기가 때를 이루면 정말 무섭잖아요. Nhưng mà ví dụ như trong một đàn cào cào một con mà nó bị bỏ lại thì thực sự rất là nguy hiểm đúng không ạ? 이 수억 마리의 메뚜기 떼가 한번 이렇게 지나가잖아요. Bởi vì là hàng trăm triệu con cùng một lúc nó bay ra thành đàn qua. 그러면 3만 5천 명이 먹을 수 있는 식량을 다 먹어버린다고 합니다. 35.000. 예. Cho nên là nó cũng phải có được cái lượng thức ăn tương ứng với 35.000 con ạ. 아니요. 3만 5천 명의 사람이 먹을 수 있는 그 양식을 메뚜기 떼 수억 마리가 먹어버린대요. 하루에. Tức là cái lượng thức ăn mà cái đàn cào cào nó ăn nó tương ứng với lại cái lượng thức ăn mà 35.000 người ăn 엄청나죠, 위력이. Rất là nhiều đúng không ạ? 예. 근데 그 메뚜기가 한 방향으로 함께 가야 힘을 발휘합니다. Đàn cào cào thì nó cùng đi theo một hướng và nó cùng dùng sức đi bay một hướng 수억 마리가요, 각자의 방향으로 흩어지면 힘이 없어요. Nếu mà đàn cào cào đó nó chia ra, nó bay tách rời ra thì nó sẽ không có sức được 예, 그리고 수억 마리가요, 5초 있다가 한 번 오고, 5초 있다가 그 다음 메뚜기 오고, 이렇게 오면요, 힘이 없어요. 한꺼번에 밀고 나가야 힘이 있습니다. Và ví dụ như mà nó chia ra từng nhóm này bay trước rồi sau nhóm tiếp theo thì nó không có sức Nó phải cùng nhau hàng trăm triệu con thành một bầy đàn như vậy cùng bay 예, 메뚜기를 통해서는 우리가 연합의 지혜를 배울 수 있죠. Và thông qua con đàn cào cào này thì chúng ta có thể học được sự khôn ngoan trong sự liên hiệp 우리 각자는 약합니다. Từng người trong chúng ta thì yếu đuối 부족한 점도 많습니다. 부족한 점도 많아요. Và có nhiều cái chúng ta thiếu sót 그런데 우리가 말씀 중심으로 연합을 할 때, 하나님 뜻 안에서 연합을 할 때 우리는 강합니다. Nhưng mà khi mà chúng ta liên hiệp thông qua bằng lời của Chúa và khi mà chúng ta cùng nhau hiệp sức bằng một tấm lòng thì chúng ta có sức 우리가 연합할 때 하나님께서 우리를 통해서 큰 일을 이루십니다. Và khi mà chúng ta liên hiệp lại với nhau thì Đức Chúa Trời thông qua chúng ta Ngài sẽ làm công việc to lớn của Ngài 우리 초대교회 형제 자매님들은요, 날마다 모이셨어요. Và những cái anh chị em các thánh đồ trong thời hội thánh những hội thánh đời đầu họ mỗi ngày đã nhóm họp lại với nhau 서로 모여서 떡을 떼고 같이 식사를 하고요. cùng nhau nhóm họp lại rồi chia bánh ra ăn 말씀을 배우고요. rồi học lời của Chúa 기도하고요. rồi cùng nhau cầu nguyện 교제하고요. rồi cùng thông công 그렇게 마음을 나눴습니다. Tức là họ đã chia sẻ tấm lòng với nhau như thế 결과가 và 무엇이었습니까? kết quả là gì vậy ạ? 구원받는 사람의 수를 날마다 하나님이 더해 주셨습니다. Và lúc đó kết quả là gì ạ? Đức Chúa Trời Ngài thêm số người nhận được sự cứu rỗi vào nhiều 예, 연합의 힘이에요. Tức là liên hiệp có sức liên hiệp là sức lực 교제도 우리는 같이 하는 거고요. Thông công thì chúng ta cùng nhau thông công 모일 때 모이는 거죠. Mỗi khi mà có nhóm thì chúng ta nhóm lại 봉사도요. Và ngay cả công việc phục vụ cũng vậy 전도도요. Công việc truyền giảng cũng vậy 같이 하는 것이죠. 전도도 같이. Công việc truyền giảng chúng ta cũng cùng nhau làm 나만 장군 이야기 아실 거예요. 나만 장군. Tướng quân 나만. Tướng quân Anaman 나만 장군은 뭐냐면 문둥병이 걸렸었죠. Mọi người biết tướng quân Anaman đó, mọi người đã bị bệnh phong hủi 근데 그분이 문둥병이 낫기까지 정말 많은 사람들의 도움, 연합이 있었습니다. Cho đến khi mà tướng quân Anaman chữa khỏi căn bệnh phong hủi của mình thì xung quanh ông đã có rất là nhiều người giúp đỡ ông 자, 우리 성경 찾아볼까요? Chúng 여기 ta tìm Kinh Thánh 적어두시고요. nha. Chúng ta gấp lại trang này 열왕기하
5장입니다. Các vua 2 ạ. Đoạn 5 ạ. 열왕기하 5장 Các vua 2 đoạn 5 ạ. 1절 읽어주세요. Câu số 1 ạ. Naaman, tướng chỉ huy quân đội của vua Aram, là một người có quyền thế và rất được tôn trọng trước mặt chủ mình. Vì qua ông, Đức Giê-hô-va ban chiến thắng cho dân Aram. Tuy là một chiến sĩ dũng cảm, nhưng Naaman lại mắc bệnh phong hủi. 예, 나만은 큰 용사였지만 문둥병자였습니다. Ông là một tướng quân rất là dũng mãnh nhưng mà ông lại bị bệnh phong hủi. 자, 그런데 이 사람의 문둥병이 낫게 됐는데요. 이 나만의 문둥병이 결국 낫게 Nhưng 됐습니다. mà kết cục thì Naaman cũng đã được chữa khỏi bệnh phong hủi. 첫 번째로는 이스라엘의 계집 아이가 있었죠. Đầu tiên là gì? Có một thiếu niên thuộc dân Israel đúng không ạ? 아람 군인들에게 잡혀왔습니다. Lúc đó thì quân lính Aram, người Aram đã bắt một thiếu nữ. 그러니까 이 계집 아이는요. 하나님을 믿는 여인 아이였지만 내가 생각지도 못한 고난을 당한 거예요. 고난을 받은 거예요. Tức là một thiếu nữ tin vào Đức Chúa Trời nhưng mà không nghĩ là mình lại rơi vào cái hoàn cảnh khổ nạn này. 낭망할 만도 한데요. Tất nhiên là cũng bị thất vọng mà. 낭망하지 않았습니다. Nhưng mà đã không như vậy. 어떻게 그럴 수 있었을까? Làm sao mà thiếu nữ này lại có thể làm như vậy được ạ? 여러분 우리가 고난을 만나면 힘들잖아요. Không phải là khi chúng ta gặp khổ nạn thì chúng ta rất là mệt mỏi hay sao ạ? 고난의 이유를 알고 싶어 하잖아요. Và chúng ta cũng mong muốn biết được lý do tại sao mình lại gặp khổ nạn này ạ? 왜 나한테 이런 일이? Tại sao cái việc này nó lại xảy ra với mình? 근데 그때는 믿음이 필요할 때입니다. Nhưng mà lúc đó cần có đức tin ạ. 아, 하나님께서 허락하셨다면 어떤 뜻이 있을 거야. Chắc chắn là trong cái hoàn cảnh này, việc mình gặp phải có ý muốn của Chúa. 선하신 하나님의 허락하신 상황이라면 분명히 어떤 뜻이 있을 거야. Chắc chắn là có ý muốn, chắc chắn là cái hoàn cảnh Đức Chúa Trời thiện lành cho phép này có ý muốn của Chúa. 그게 믿음이죠. Đó chính là đức tin ạ. 딱 믿음으로 상황을 바라볼 때에 이제 그 다음 일을 내가 할 수 있는 거예요. Nếu mà chúng ta nhìn vào hoàn cảnh đó bằng đức tin thì chúng ta có sức, chúng ta có thể vượt qua điều đó. 보니까 자기가 섬기는 주인, 그 나아만의 아내를 섬기고 있는데 나아만이 문둥병자잖아요. Lúc đó thì thiếu nữ này phục vụ cho vợ của Naaman và lúc đó thì thấy được là Naaman đang bị phong hủi. 너무 불쌍한 겁니다. Rất là tội nghiệp. 그래서 주인에게 말하죠. Cho nên là lúc đó thiếu nữ này mới nói với chủ nhân của mình 아, 나아만 장군이 문둥병이 나았으면 좋겠습니다. mong là tướng quân có thể mau chóng khỏi bệnh phong hủi. 아, 사마리아에 있는 우리 엘리사 선지자에게 가셨으면 좋겠습니다. Mong là ông có thể đi đến nhà tiên tri ở Samaria. 엘리세. Mong là ông có thể đến gặp Elise, nhà tiên tri ở Samaria. 그분이 나아만의 문둥병을 고쳐주실 수 있을 겁니다. Và vị đó Elise có thể chữa bệnh cho ông 그러니까 그 영혼을 사랑하는 마음이 있었죠. Tức là thiếu nữ này có tấm lòng yêu thương linh hồn đó. 이제 그 말을 들은 나아만의 아내는요, 나아만에게 말합니다. Và vợ của Naaman khi mà nghe được lời đó từ người thiếu nữ này thì đã nói lại với Naaman. 계집아이가 굉장히 일을 성실하게 정직하게 했던 것 같아요. 계집아이가요, 일을 성실히 정직하게 했습니다. Thiếu nữ này có lẽ là mang một tấm lòng rất là chính trực và chăm chỉ đúng không ạ? 그러니까 그 말을 듣고 믿었겠죠. Cho nên là bởi vì là có một đời sống chính trực và chăm chỉ như thế, cho nên là khi mà vợ Naaman nghe điều đó cho nên là đã tin. 그래서 그 말을 들은 나아만이 이제 또 왕에게 말합니다. Rồi sau đó khi mà Naaman đã nghe lời đó rồi thì đi nói với vua. 그러니까 아람 왕이 이제 이스라엘 왕에게 편지를 써주는 거예요. Và lúc đó thì 아람 왕이 이스라엘 왕에게 편지를 써주는 거예요. và lúc đó thì vị vua Aram đã viết thư cho vua Israel 네, 이 나아만을 좀 치료해 주십시오. xin hãy chữa trị cho Naaman. 그래서 결국 엘리사가 나아만에게 이제 알려줍니다. 요단강에 가서 몸을 7번 담그십시오. Và lúc đó thì Elise đã nói với lại Naaman đúng không ạ? Hãy đến sông Jordan và hãy đi tắm 7 lần dưới sông Jordan. 나만이 화가 났어요. Lúc đó khi mà Naaman nghe được lời đó thì đã tức giận. 아니 내가 여기까지 왔는데 Tôi đã đi đến tận đây. 선지자면 밖에 나와가지고 내 상처에 좀 손을 얹고 좀 치료를 해줘야 되는 거 아니야? Không phải là nhà tiên tri phải đi ra rồi chữa trị cho tôi hay sao? 우리나라에는 더 물 좋은 강들이 많은데. Ở đất nước của tôi có nhiều sông, có nhiều nước 아, 됐어. được rồi. 가려고 그랬거든요. Tức là ông đã định bỏ đi 근데 나아만의 종들이 또 나아만을 말렸습니다. Nhưng mà lúc đó các đầy tớ của Naaman đã khuyên ông 아, 아버지,
Cha ơi, 아니 더 힘든 일 시켜도 하시지 않겠어요? 문둥병이 났는데요. không phải là dù là có sai làm một việc gì mệt mỏi vất vả thì cũng phải làm hay sao? Nếu làm thì được chữa khỏi bệnh phong mũi mà. 요단강 물에 들어가는 거 쉽지 않습니까? Cái việc mà đi vào sông Giô-đanh tắm rất là dễ à. 그 말을 듣고 나아만이 요단강 물에 들어가서 7번 이렇게 하니까요. 진짜 문둥병 다 나았어요. Và khi nghe được những lời khuyên của đầy tớ thì Naaman đã đi xuống sông Giô-đanh và tắm 7 lần và thấy là bệnh phong mũi của mình đã được chữa khỏi à. 그러니까 나아만이라는 한 사람을 두고 주변 사람들이요 다 그 문둥병이 낫기를 바랬던 거예요. Tức là Naaman là những người xung quanh Naaman, những đầy tớ xung quanh ông đã mong muốn ông có thể khỏi bệnh à. 이스라엘 게지바이도 Ngay cả thiếu nữ 나만의 아내도 người Israel và ngay cả vợ của Naaman, 아람 왕도 ngay cả vua Aram, 엘리사 선지자도 ngay cả nhà tiên tri Elise 나만의 종들도요. và ngay cả những đầy tớ của Naaman à. 예, 문둥병이 나은 것은 죄 씻음을 받은 구원의 그림자잖아요. Không phải là việc mà tắm dưới sông Giô-đanh được khỏi bệnh phong mũi cũng chính là hình ảnh của việc chúng ta nhận được sự cứu rỗi 네. và bởi việc rửa sạch tội lỗi hay sao ạ? 한 영혼의 구원을 위해서 연합하는 교회의 모습입니다. Để một linh hồn có thể nhận được sự cứu rỗi, đó chính là hình ảnh mà cả hội thánh liên hiệp lại với nhau ạ. 우리 사역원교회도 그렇게 하고 계시죠? Và hội thánh Sài Gòn của chúng ta cũng đang làm như vậy đúng không ạ? 말씀 전하시는 분도 있고 Cũng có những anh chị em đang truyền đạo lời của Chúa, 통역하는 분도 계시고요. cũng có các chị em thông dịch 부엌에서 요리하는 분도 và 계시고요. cũng có các chị em là nấu ăn 방송 봉사하시는 분도 계시고 và cũng có những anh chị em phục vụ việc phát sóng, 또 누군가는 새로 오신 분들에게 인사도 해주시고요. rồi cũng có những anh chị em nào đó chào hỏi những người mới đến. 아름다운 마음들이죠. Có rất là nhiều việc đẹp đẽ đúng không ạ? 왜 그렇게 하시는 거예요? Tại sao chúng ta lại làm như vậy ạ? 그 영혼이 구원받길 바라는 마음으로 연합하시는 거잖아요. Bởi vì chúng ta có tấm lòng mong muốn linh hồn đó nhận được sự cứu rỗi cho nên chúng ta mới liên hiệp như vậy ạ. 그래서 교회 안에요 필요 없는 분은 없습니다. Trong hội thánh của chúng ta không có tạo vật nào là không được sử dụng ạ. 내가 교회를 위해 뭔가 할 수 있을까? 그런 생각하지 마세요. Các anh chị em đừng có suy nghĩ rằng mình trong hội thánh thì mình có thể làm được cái gì ta. 예, 그냥 계시면 돼요. Chúng ta chỉ cần ở trong hội thánh là được. 내가 전도하는 분이 없어도 새로 오신 분에게 한번 웃어주세요. Nếu mà mình không có người mà mình truyền giảng thì khi mà người mới đến mình có thể chào hỏi một cách vui vẻ. 반갑게 인사해 주세요. Chúng ta có thể là chào hỏi một cách vui mừng ạ. 그게 상대방의 마음에 어떤 큰 인상을 줄 겁니다. Và cái điều đó sẽ làm cho đối phương có một cái ấn tượng tốt đó. 저희도 이번에 하노이 전도 집회가 있었잖아요. Và không phải là tuần này thầy có nói là đang ở Hà Nội, hội thánh Hà Nội đang diễn ra hội thảo kinh thánh à. 새로 오신 영혼 중에 어떤 한 분이요. 이제 죄 말씀까지 들으시고 복음 말씀 들으러 안 오려고 하셨어요. Có một người nào đó đã nghe được đến bài tội lỗi nhưng mà lại có tấm lòng không muốn nghe tiếp bài tin lành à. 잘 모르겠어요. 내일 올 수 있을지 잘 모르겠어요. Lúc đó thì người đó có trả lời là tôi cũng không có biết nữa, không biết là ngày mai có đến được hay không. 생각해 볼게요. Tôi sẽ thử suy nghĩ. 이거 오신다는 거예요, 안 오신다는 거예요? Vậy thì nếu mà trả lời như vậy là đến hay không đến à? 잘하시네요. Đúng rồi à, dạ. 이렇게 가시는데 옆에서요 형제 자매님들이 이렇게 권하셨어요. Nhưng mà dù là trả lời như vậy nhưng mà lúc đó các anh chị em xung quanh lúc đó đã khuyên à. 그래도 한번 마지막까지 들어보셔요. Ý là đã nghe đến mức này rồi thì hãy nghe đến cuối cùng đi ạ. 또 다른 분들은 그래요, 맞아요. 내일 한번 와보셔요. Đúng rồi ạ. Nếu mà người khác lại nói tiếp đúng là thử nghe hết một lần xem sao ạ. 그렇게 옆에서 이제 말을 하니까요, 네 알겠습니다. 그래서 복음 들으러 오셨어요. Và bởi vì xung quanh lúc đó có nhiều anh chị em đã khuyên như vậy thì người đó bắt đầu thay đổi suy nghĩ ngày mai thì tôi sẽ đến nghe thử ạ. 예, 우리 사이공교회 청년 형제 자매님들도 같이 배드민턴 치는 걸로 연합해서 전도한다고 들었습니다. Thầy cũng đã nghe nói rằng các anh chị em thanh niên trong hội thánh Sài Gòn của chúng ta đã liên hiệp lại tổ chức buổi đánh cầu lông để truyền giảng ạ. 여러분, 믿음은요, 지극히 개인적인 것입니다. Mọi người ơi, đức tin là hiện tại là chỉ là về mặt cá nhân thôi ạ. 그런데 승리는 연합에 있습니다. Nhưng mà chiến thắng là thuộc vào việc chúng ta liên hiệp lại với nhau ạ. 믿음을 가진 사람들이 연합할 때 승리할 수 있습니다. Những người mang theo đức tin khi mà liên hiệp lại với nhau sẽ chiến thắng ạ. 왜냐하면 하나님이 거기 함께 해주시거든요. Bởi vì ở đó Đức Chúa Trời sẽ đồng hành cùng ạ. 나는 약합니다. Mình thì yếu ớt ạ. 우리는 연약합니다. Chúng ta rất là yếu ớt ạ. 그런데 우리가 함께할 때에 Nhưng mà khi chúng ta cùng nhau ạ, 우리 가운데서 하나님이 역사하십니다. khi mà chúng ta cùng nhau, Đức Chúa Trời Ngài sẽ ở giữa và đồng hành cùng chúng ta. 그러니까 연합이 중요한 거예요. Việc mà liên hiệp rất là quan trọng ạ. 한 방향으로요. Cùng một phương hướng ạ. 말씀대로 Theo lời của Chúa ạ. 교회가 가는 그 방향대로. Theo phương hướng hội thánh dẫn dắt ạ. 에베소서 3장입니다. Chúng ta xem sách Ê-phê-sô đoạn 3. 20절. Đoạn 3 câu 20 ạ. Đoạn 3 câu 20 ạ. 20절. Câu 20 ạ.
예, 중요한 말씀인데요. 같이 읽겠습니다. Là câu kinh thánh rất là quan trọng, chúng ta cùng nhau đọc ạ. Đức 우리 Chúa Trời 가운데서 là đấng 역사하시는 hành động trong 능력대로 chúng ta bằng 우리의 quyền năng 온갖 Ngài, 구하는 có thể 것이나 làm trội hơn 생각하는 mọi 것에 phần 더 mọi điều 넘치도록 chúng ta cầu 능히 xin 하실 hoặc suy 이에게 tưởng. 구원받은 우리가 구하는 게 무엇입니까? 생각하는 게 무엇입니까? Sau khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi, chúng ta suy nghĩ như thế nào ạ? 우리가 원하는 게 무엇입니까? Điều mà chúng ta mong muốn là gì ạ? 더 많은 분들이 구원받는 것입니다. Chúng ta mong muốn rằng nhiều người hơn nữa nhận được sự cứu rỗi 구원받은 ạ. 분들의 믿음이 세워지는 것입니다. 구원받은 분들의 믿음이 신앙이 세워지는 일입니다. Và những người mà đã nhận được sự cứu rỗi thì gây dựng đức tin ạ. 이게 우리가 구하는 것이고 우리가 생각하는 것입니다. Đây là những điều mà chúng ta cần phải nhận được sự cứu rỗi, những người đã nhận được sự cứu rỗi như chúng ta. 근데 그걸 이룰 수 있는 능력이 어디 있냐면요. Vậy thì năng lực có thể làm được điều đó là đến từ đâu ạ? 우리 가운데서 역사하시는 능력대로 Đức Chúa Trời là đấng hành động trong chúng ta. 예, 우리 가운데서 Trong chúng ta. 하나님께서 우리를 통해서 그 일을 하십니다. Tức là thông qua chúng ta, Đức Chúa Trời Ngài sẽ làm việc ạ. 여러분, 연합이 너무 중요한 거예요. Mọi người ơi, các anh chị em ơi, sự liên hiệp rất là quan trọng ạ. 내가 연약해서 내가 뭘 할 수 있을까? 그런 생각하지 마셔요. Mọi người đừng có suy nghĩ rằng là bởi vì mình yếu ớt, mình yếu đuối nên là mình phải làm cái gì. 아시겠죠? Mọi người biết chưa ạ? 자, 그리고 다시 잠언 돌아가 보겠습니다. Chúng ta quay trở lại Châm Ngôn ạ. 28절. Câu số 28 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng nhau đọc ạ. 손에 잡힐만 하여도 왕궁에 있는 도마뱀이니라. 제가 베트남 와가지고 도마뱀을 처음으로 봤네요. Khi mà thầy đến Việt Nam là lần đầu tiên thầy thấy được con thằn lằn ạ. 저 처음에 도마뱀 무서워했습니다. Trước đây á, mới thì thầy rất là sợ thằn lằn ạ. 지금은 무서워하진 않아요. Bây giờ thì không có sợ nữa ạ. 근데 도마뱀은요, 여기도 손에 잡힐만 하여도 왕궁에 있는 도마뱀. Ở đây đang nói là con thằn lằn mà người ta lấy tay bắt được vẫn ở trong cung vua. 예, 왕궁에 있는 도마뱀이죠. Là con thằn lằn ở trong cung vua. 왕궁은 왕이 있는 곳입니다. Vua là nơi mà vua ở ạ. 만왕의 왕이 계신 곳이 어디입니까? Vậy thì nơi mà vua của môn vua ở là ở đâu vậy ạ? 만왕의 왕이신 하나님의 집이 어디입니까? Vua của môn vua ở nơi mà vua của môn vua ở là ở đâu ạ? 교회입니다. Là hội thánh ạ. 예. 우리가 하나님의 은혜로 교회 안에 있잖아요. Bởi ân điển của Chúa mà chúng ta được ở trong hội thánh ạ. 우리는 이 교회와 사실 어울리는 사람이 아닙니다. Thật ra chúng ta không phải là người mà có thể hòa hợp thích hợp với hội thánh ạ. 무비보셋 이야기 기억하시죠? Mọi người có biết câu chuyện của Mephibosheth không ạ? 예, 무비보셋 할아버지는 사울 왕이었습니다. Mephibosheth là cha của vua Saul ạ. 아니요, 무비보셋의 할아버지, 무비보셋의 할아버지가 사울이었어요. Dạ, Mephibosheth là ông của vua Saul ạ. 근데 사울이 할아버지죠. 옴고 메비보셋라 사울러와. 그죠? Em xin lỗi ạ. Con xin lỗi ạ. Ông của Mephibosheth là Saul, tức là Mephibosheth là cháu của Saul ạ. 정확합니다. 그러죠. 관계에 이 촌수 따지고 이런 게 어려워요, 진짜. Ý là cái quan hệ trong gia đình khó. 그죠? 예, 아무튼 그 사울의 손자가 무비보셋인데요. Và nói chung là cháu của vua Saul là Mephibosheth ạ. 사울은 다윗을 죽이려고 그랬잖아요. Lúc đó thì Saul định giết David ạ. 그리고 다윗이 왕이 됐습니다. 다윗이 왕이 됐어요. Và cuối cùng thì David lại trở thành vua. 예, 그러면 무비보셋 전 왕조의 가족들은요 죽어야 될 사람들이에요. Cho nên 전 왕조의 가족들은 원래 죽어야 돼요. tất nhiên là gia đình gia đình thuộc vị vua trước thì phải giết hết đúng không ạ? 무비보셋도 죽어야 됩니다. Tức là trong hoàn cảnh đó thì Mephibosheth phải bị giết chết ạ. 그걸 알았기 때문에 예루살렘으로부터 멀리 떨어져서 숨어 살고 있었어요. Bởi vì ông biết được cái hoàn cảnh tình hình đó cho nên là Mephibosheth đã đi xa thật xa khỏi Israel ạ. 근데 다윗이 무비보셋을 찾았죠. Nhưng mà lúc đó thì David đã tìm đến Mephibosheth ạ. 사람을 통해서 왕궁으로 데려왔습니다. Và thông qua con người thì ông đã đưa Mephibosheth đến cung ạ. 무비보셋은 너무나 두려웠습니다. 이제 죽을 줄 알았거든요. Lúc đó thì ông đã rất sợ hãi vì tưởng là mình sẽ bị giết chết ạ. 근데 놀랍게도 다윗은 그 무비보셋에게 은혜를 베풀었습니다. Nhưng mà không thể nào tưởng tượng được là lúc đó David
David đã ban ân điển cho Mephibosheth 다윗이 무비보셋의 아버지 요나단과 했던 약속이 있었거든요. bởi vì giữa David và Jonathan có lời hứa với nhau 요나단이요 자기 자식들은 좀 살려주라 그랬어요. Lúc đó Jonathan đã nói với David là xin hãy cứu lấy con cái của tôi 그래서 무비보셋은요 다른 왕자들 다윗의 아들들과 같이 왕의 상에서 밥을 먹는 위치까지 올라갔습니다. Và cho nên bởi vì điều đó cho nên lúc đó David cũng đã cho phép Mephibosheth lên cả chỗ của vua ngồi dùng cơm 원래 우리가 그런 무비보셋과 같은 사람들이었죠. Vốn dĩ chúng ta là những người giống như Mephibosheth 무비보셋은 두 발을 다 절었습니다. 두 발, 발을 다 절었어요. Lúc đó thì Mephibosheth đã quỳ cả hai gối xuống 우리는 결코 하나님 뜻대로 살아갈 수 없는 사람들이었습니다. 네, 하나님 말씀대로 살 수 없는 사람들이었습니다. Vốn dĩ chúng ta là những người không thể nào sống theo lời của Chúa 근데 하나님께서 예수님을 통한 그 약속으로 우리 죄를 다 용서해 주셨죠. Nhưng mà Đức Chúa Trời Ngài đã thông qua Đức Chúa Giêsu và đã hứa với chúng ta 그리고 하나님께서 역사하시는 교회 안으로 우리를 불러 주셨습니다. 하나님께서 함께 하시는 이 교회로 우리를 불러 주셨습니다. Và Đức Chúa Trời Ngài đã thông qua hội thánh mà kêu gọi chúng ta 왕의 상에는요 그 어디서도 볼 수 없는 맛있는 음식들이 있는 겁니다. 그죠? 왕이 밥 먹는 그 상에는 다른 데서 볼 수 없는 정말 맛있는 음식들이 많이 있는 거예요. Không phải là trên bàn ăn của vua khó để chúng ta có thể thấy được những món ăn ngon đó ở chỗ khác đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 우리가 교회 안에 들어와서요 Khi mà chúng ta đi vào hội thánh 그 어디서도 볼 수 없는 말씀을 듣고 있고요. chúng ta có thể lắng nghe được những lời mà chúng ta không thể nghe được ở nơi khác 사랑을 받고 있고요. Và chúng ta cũng đang nhận được tình yêu thương 위로와 격려를 받고 Và 있잖아요. chúng ta cũng nhận được sự khích lệ và sự an ủi 원래 우리가 무비보셋 같은 사람들인데 Vốn dĩ chúng ta là những người chỉ giống như Mephibosheth thôi 예수님 덕분에요. Nhưng mà nhờ Đức Chúa Giêsu 근데 이걸 싫어하는 존재가 있으니 누구예요? 이걸 싫어하는 존재 마귀입니다. Nhưng mà có một tồn tại không thích điều này đó chính là ai Ma quỷ 마귀는 어떻게든 우리를 하나님으로부터 분리시키려고 하는 거예요. Ma quỷ nó mong muốn làm sao để chúng ta có thể phân tách khỏi Đức Chúa Giêsu 마치 사람이 도마뱀을 잡으려고 꼬리를 탁 잡는 것처럼요. Cũng giống như việc con người khi mà bắt lấy đuôi thằn lằn 마귀는 우리에게 여러 가지 불화살, 줄을 던집니다. Và cũng 불화살을 쏘고 줄을 던집니다. 줄. 이제 cũng giống như vậy cũng giống điều đó ma quỷ nó luôn quăng những cái sợi dây cám dỗ dụ dỗ cho chúng ta 우리 전도서 7장 찾아보겠습니다. Chúng ta xem sách truyền đạo nha 26절. Truyền đạo đoạn 네, 전도서 7장 26절. Truyền đạo đoạn 7 câu số 26 내가 깨달은즉 마음이 올무와 금을 같고 손이 포승 같은 여인은 사망보다 독한 자라. 하나님을 기뻐하는 자는 저를 피하려니와 죄인은 저에게 잡히리로다. Ta tìm thấy một điều cay đắng hơn sự chết. Đó là người đàn bà có lòng như lưới bẫy, tay như xích xiềng. Ai sống đẹp lòng Đức Chúa Trời sẽ thoát khỏi người đàn bà ấy, còn kẻ có tội sẽ bị nó bắt lấy. 예, 여기 사망보다 독한 자, 베트남어로는 디우라고 돼 있는데 사람이에요. 사망보다 독한 자가 있습니다. Tìm thấy một điều cay đắng hơn cả sự chết 사단입니다. 사단 마귀. Ở đây điều ở đây đang nói đó chính là chỉ về Satan ma quỷ đó. 사단은 마음이 어때요? 올무와 금을 같다. Tấm lòng của ma quỷ thì giống như cái gì ạ? Giống như một người đàn bà có lòng như lưới bẫy, tay như xích xiềng đúng không ạ? 예, 잠언에 보면 이 사단이요 음녀로도 묘사가 됩니다. 음녀, 여인으로 그죠? Ở trong sách Châm Ngôn có đề cập Satan giống như một người đàn bà dâm loạn đúng không ạ? 그죠? 근데 마음이 올무와 금을 같다. 마음이 여기. Tấm lòng mà người đàn bà có lòng như lưới bẫy 예, 올무는요 살아있는 동물을 잡는 거예요. Lưới bẫy là để bắt đi những con vật đang sống đúng không ạ? 그물은 살아있는 물고기를 잡는 거예요. Tức là bắt những con cá đang còn sống đó. 마귀는요 어떻게든 우리를 넘어뜨리려고 합니다. Tức là giống như việc ma quỷ nó làm đủ mọi cách để cho chúng ta vấp ngã. 하나님으로부터 멀어지게 하려고요. Nó làm cho chúng ta rời xa Đức Chúa Trời 손이 포승 같은 여인은 손이 포승 같대요. 줄. Tay như xiềng xích ở đây đang nói đến cái dây sợi dây 예, 사단은요 우리에게 죄의 줄을 계속 던집니다. Tức là Satan nó mang cái dây đó nó đang liên tục quăng cho chúng ta. 세상의 유혹을 던집니다. Nó quăng những cái cám dỗ của thế gian này. 인정줄을 던집니다. 인정줄. Nó quăng những cái sợi dây công nhận cho chúng ta. 자존심.
Nó quăng những cái sợi dây mang 취미. tầm tự trọng mà, sở thích của chúng ta, 돈, tiền ạ. 여러 가지를 던져서요. Nó quăng nhiều cái cho chúng ta. 우리를 끌고 가려고 Và 합니다. sau đó nó quăng nhiều cái cho chúng ta để cám dỗ chúng ta, và sau đó nó kéo chúng ta đi ạ. 주님 몸된 교회 안에 거하지 못하게 해요. Làm cho chúng ta không thể nào được ở trong hội thánh là thân thể của Chúa được ạ. 예, 그때 우리는 어떻게 해야 됩니까? Vậy thì trong cái hoàn cảnh đó chúng ta phải làm như thế 예, nào ạ? 도마뱀이 꼬리를 절단해 버리는 것처럼요. Giống như việc con thằn lằn nó tự cắt đuôi của mình ạ. 예, 그런 것들을 끊어 버려야죠. Thì chúng ta cũng phải cắt đi những cái điều đó ạ. 내 마음을 유혹하는 것들. Những cái mà đang cám dỗ tấm lòng của chúng ta, 내 마음의 감사를 빼앗는 것들. những cái mà lấy đi cái sự cảm tạ trong tấm lòng của chúng ta, 평안을 빼앗는 것들. lấy đi sự bình an của chúng ta. 예, 끊어 버려야 됩니다. Chúng ta phải cắt đi những cái đó. 그래야 마음을 지킬 수 있습니다. Phải làm như vậy thì chúng ta mới có thể gìn giữ được tấm lòng. 그래야 평안을 지킬 수 있습니다. Phải làm như vậy thì chúng ta mới có thể gìn giữ lấy đức tin. 그래야 감사하며 신앙생활을 할 수 있습니다. Phải làm như vậy thì mới có thể thực hiện đời sống đức tin bằng tấm lòng cảm tạ. 꼬리보다 중요한 건 생명이죠. So với cái đuôi thì cái quan trọng hơn là sinh mạng à. 우리가 마음을 지키기 위해서는 Để chúng ta có thể giữ lấy tấm lòng của mình à, 예, 죄우주를 과감하게 끊어버려야 합니다. chúng ta phải quả cảm cắt lấy những cái điều đó à. 요셉이요. Joseph à, 보디발의 아내가 유혹을 했을 때에 khi mà Potiphar, vợ của Potiphar cám dỗ Joseph à, 자기가 입고 있던 옷을 벗어버렸죠. lúc 옷을 đó- 이렇게 잡았을 때 여인이. khi mà vợ của Potiphar nắm lấy áo của Joseph thì Joseph đã bỏ áo lại và bỏ chạy à. 그게 창세기 39장이요. 네 번이나 연속해서 반복해서 나옵니다. 39장이. Nội dung đó thì được đề cập trong sách Sáng Thế Ký đoạn 38 mà. Lúc 옷을 đó, 잡혔을 때 옷을 벗어버린 거예요, 그냥. tức là khi mà bị nắm lấy áo thì Joseph là bỏ áo luôn à. 도마뱀이 꼬리가 잡혔을 때 꼬리를 그냥 잘라버리는 것과 같은 Thì 거예요. giống như việc khi mà con thằng lằn nó bị nắm cái đuôi thì nó cũng tự cắt cái đuôi của nó ra, 그러죠? đúng không ạ? 사단은 오늘 또 그리고 내일 또 계속해서 우리에게 죄우주를 던질 겁니다. Mọi người ơi, ma quỷ là Satan à, hôm nay, ngày mai và ngày kia nó liên tục quăng những cái dây cám dỗ cho chúng ta à. 우리가 거기에 매어버리면요. Nhưng mà nếu mà chúng ta cứ bỏ nó ở đó à, 죄에게 지면 죄의 노예가 되는 거예요. thì chúng ta sẽ bị nắm lấy bởi những gánh nặng của tội lỗi à. 그래서 죄에 끌려가는 거예요. Và sau đó thì nó lôi chúng ta đi à. 많은 것들을 우리가 잃어버리는 겁니다. Và chúng ta sẽ đánh mất nhiều thứ à. 구원의 즐거움, Đánh mất đi niềm vui của sự cứu rỗi, 자원하는 마음, đánh mất đi tấm lòng tự nguyện, 평강, đánh mất đi sự bình an, 감사, đánh mất đi tấm lòng cảm tạ, 기쁨 đánh mất đi niềm vui à. 뺏기는 거예요. Lấy hết đi luôn à. 예, 지혜로운 삶은요. Đời sống khôn ngoan à. 죄의 유혹 앞에서 단호해지는 것입니다. Đời sống khôn 죄의 유혹에 단호하게 끊어버리는 거예요. Đời sống khôn ngoan là đời sống quả cảm cắt lấy những điều không đúng đắn đó. 여러분 우리 십자가 아래서 할 수 있는 일들만 합시다. Mọi người à, chúng ta chỉ nên làm những việc đúng đắn dưới thập tự giá thôi ạ. 십자가 아래서 할 수 없는 일이라면 하지 맙시다. Nếu mà những việc mà chúng ta không được làm dưới thập tự giá thì không cần làm ạ. 그러니까요. 이 동물들을 보면 우리 그리스도인들이 정말 지혜로운 삶을 살고 있는 거예요. Tức là thông qua những loài động vật này thì những cơ đốc nhân của chúng ta có thể sống một đời sống khôn ngoan được ạ. 예수님을 통해서 죽음과 심판을 예비했죠. Chúng ta đã chuẩn bị cho sự phán xét, đúng không ạ? 사반처럼 주님 몸된 교회 안에 하나님의 집 안에 거하고 있죠. Và giống như là loài thỏ rừng chúng ta cũng đang ở trong hội thánh, ở trong vầng đá của Chúa ạ. 하나님만 의지하고 있죠. Và chúng ta cũng chỉ đang dựa dẫm vào Chúa ạ. 또 우리가 연합해서 복음을 전하고 있죠. 메뚜기처럼. Và cũng giống như đàn cào cào thì chúng ta cũng đang liên hợp lại truyền rao lời của Chúa. 죄의 유혹이 다가왔을 때 넘어질 때도 있지만 어떻게든 그 죄의 유혹을 이기려고 도마뱀처럼 살아가고 있잖아요. Dù có dụ hoặc hay là cám dỗ, mỗi khi những khó khăn tìm đến thì chúng ta cũng có thể quả cảm cắt đi, bỏ đi, cũng giống như con thằn lằn ạ. 네, 예수님 덕분에 Nhờ vào Đức Chúa Giêsu ạ. 우리가 이런 지혜로운 삶을 살 수 있게 된 것입니다. Nhờ vào Đức Chúa Giêsu chúng ta có thể sống một đời sống khôn ngoan ạ. 여러분 원래 우리는 해 아래서 헛된 수고를 하며 살던 사람들이었습니다. Mọi người ơi, vốn dĩ chúng ta là những người sống một đời sống chịu những cái vất vả mà nó sẽ ra thành hư không dưới ánh nắng mặt trời đó. 우리가 구원받기 전에 했던 모든 수고들은요. Và trước khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi, tất cả những vất vả của chúng ta 결국 죽음을 넘어갈 때에 이 땅에 다 남겨두고 가잖아요. thì không phải là khi mà chúng ta đứng trước cái chết thì những cái vất vả đó chúng ta đều phải đặt để lại và đi hay sao? 진짜 우리가 구원 못 받았으면 헛된 삶을 살 뻔했습니다.
Giả sử như nếu mà chúng ta không nhận được sự cứu rỗi thì cho đến thời điểm đó chúng ta sẽ nhận biết được rằng đời sống của chúng ta rất là hư không. 자, 여기 전도서 2장 Chúng ta xem sách truyền đạo nha. 17절입니다. Đoạn 17 à. Truyền đạo. truyền đạo. đoạn 2. Đoạn 2, em xin lỗi, đoạn 2 à. câu 17절. Đoạn 2 câu 17 à. Truyền đạo đoạn 2 câu 17 à. 이 전도서는 솔로몬이 기록을 했는데요. Sách truyền đạo là được viết bởi Salomon. 솔로몬은 지혜로운 사람인데 생각도 많이 했어요. Salomon là một người có nhiều suy nghĩ rất là khôn ngoan à. 근데 그가 어떤 결론을 내렸냐면 Và chúng ta thử xem kết luận của ông nói là gì nha. 이러므로 내가 사는 것을 하나였노니 이는 해 아래서 하는 일이 내게 괴로움이요 다 헛되어 바람을 잡으려는 거짓미로다. Vậy ta ghét cuộc sống, vì đối với ta mọi việc làm ra dưới ánh mặt trời đều xấu, tất cả đều hư không theo luồng gió thổi. 여기 한국말로 하나였다라고 나오는데 하나였다 이거는요 싫어한다는 뜻입니다. 싫어한다. Ở đây là tiếng Hàn cũng có nói là cái từ là ghét à. 내가 해 아래서 하는 이 수고를 너무나 싫어한다. Tức là ghét cái việc làm ra, ghét những cái việc mà đã làm ra dưới ánh mặt trời à. 왜냐면 내가 아무리 수고를 많이 해도 Bởi vì cho dù mình có chăm chỉ chịu cực vất vả bao nhiêu à, 이 땅에 다 남겨두고 가야 되잖아요. thì không phải là kết cuộc thì mình cũng phải đặt để nó lại hết rồi ra 구원받지 đi à. 못하면. Nếu mà không nhận được sự cứu rỗi à. 그다음에 그 다음 사람이 내가 수고해서 이룩한 것들을 소유하고 또 보관을 할 텐데 Và không phải là khi mà mình phải bỏ lại hết và ra đi thì người tiếp theo họ có thể là giữ lấy cái phần mà mình để lại hay sao ạ? 그가 지혜로운 사람인지도 모르겠고 미련한 사람인지도 모르겠지만 결국 내가 수고하는 모든 것들을 그가 관리할 거 아니냐. 그러니까 헛되다, 싫다라고 하는 거예요. Không biết là mình là người khôn ngoan hay là người dạy dột, nhưng 그 mà 다음 사람, 그 다음 사람이 và người tiếp theo là cũng không biết. 내가 수고한 모든 것을 관리하는 그 다음 사람이 지혜로운지 미련한지 모르겠다. 어쨌든 내가 수고한 거는 다 이 땅에 놓고 가야 되잖아요. Và nói chung là tất cả những cái mà mình vất vả gây dựng được thì mình phải để lại hết trên đất này à. 근데 우리는 구원을 받고요. Nhưng mà chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi rồi à. 해 아래서 수고하는 게 아니라 주님 안에서 수고하고 있습니다. Chúng ta không phải là chịu vất vả dưới ánh mặt trời mà chúng ta chịu vất vả trong Chúa à. 주님 안에서 하는 수고는 결코 헛되지 않습니다. Kết cuộc của những sự vất vả mà chúng ta chịu trong Chúa thì nó sẽ không thành hư không à. 고스란히 하늘에 쌓이는 거예요. Và những cái vất vả khó khăn của chúng ta đang được chất chứa trên trời đó. 그리고 내가 그 영광을 영원히 누리게 되는 거예요. Và chúng ta có thể đón nhận được vinh quang đó. 여러분 하나님은 너무 친절하셔서요. 하나님은 친절하신 분이세요. Đức Chúa Trời là đấng khen thưởng à. 이 천국의 예고편들을 이 땅에서 보여주십니다. Và Đức Chúa Trời hiện tại trên đất này Ngài cũng đang cho chúng ta coi được cái 천국의 예고편. Chúa cũng đang cho chúng ta thấy được thiên đàng sau này sẽ như thế nào. 네, 부활의 예고편이 있죠. 부활. Thấy được là sau này chúng ta sẽ được phục sinh như thế nào. 나비입니다. Giống như con bướm à. 나비는 애벌레였는데요. Con bướm là từ con nhộng đúng không ạ? 네, 번데기를 지나서 나비가 되잖아요. Khi mà con nhộng nó được 나비. con nhộng mà sau này nó sẽ trở thành con bướm à. 네, 우리의 낮은 몸을 그 영광의 몸의 형체와 같이 변케 하시리라. 아까 암송하셨잖아요. 우리 몸이 그렇게 바뀌는 거예요. Tức là sau này thân thể hấp hèn của chúng ta sẽ trở thành một thân thể đầy vinh quang à. Sẽ 그래서 được biến đổi à. 하나님께서 나비를 통해서 우리를 위로해 주시는 거예요. Cho nên là thông qua con bướm này Chúa cho chúng ta thấy được hình ảnh là sau 부활의 này 세계가 있단다. có sự phục sinh à. 너희는 나중에 부활의 몸을 입을 거야. Sau này các con sẽ mặc lấy thân thể phục sinh à. 우리에게 보여주시는 거예요. Tức là Ngài cho chúng ta thấy điều đó trước đó. 위로해 주시는 거예요. Ngài an ủi chúng ta à. 씨를 심는데요. 씨를 땅에 심는데 꽃이 나옵니다. Không phải là chúng ta khi mà gieo hạt xuống đất thì hạt sẽ nảy mầm thành hoa à. 씨와 꽃의 모양은 너무나 달라요. Cái hình ảnh của cái hình dáng của hạt và hình ảnh của hoa là khác nhau đúng không ạ? 우리가 지금 씨의 모습이라면 Nếu mà giả sử như hiện tại hình ảnh của chúng ta là hạt giống 천국에서는 꽃과 같은 모습이 될 겁니다. thì khi mà chúng ta lên vương quốc thiên đàng thì chúng ta sẽ trở thành bông hoa đẹp đẽ à. 그러니까 꽃이 된다는 게 아니고요. Không phải là chúng ta trở thành hoa đâu ạ. 완전히 다른 형체의 주님과 같은 그 영광의 형체로 된다는 것이죠. Tức là chúng ta sẽ mang theo hình ảnh đầy vinh quang à. 상급은요. Phần thưởng à. 씨를 하나 심는데요. Chúng ta chỉ gieo một hạt thôi à. 나무가 이렇게 자라서 망고 열매가 맺히면 몇 개가 맺힙니까? Nhưng mà khi mà một cây xoài nó phát triển nó lớn lên rồi thì nó sẽ ra trái nhiều biết bao nhiêu ạ? 한 개? Nó ra mấy trái à? Một trái à? 수백 개 맺히는 것 같아요.
đó ra hàng trăm trái lần à. 아니 하나 심었는데 왜 수백 개가 맺힙니까? Chỉ gieo có một hạt xuống thôi mà tại sao ra tới hàng trăm trái à? 저는 상급의 예고편이라고 생각합니다. Và khi mà thầy nhìn vào hình ảnh đó thì thầy thấy đây chính là hình ảnh mà sau này chúng ta sẽ nhận được phần thưởng trên thiên đàng à. 원래 회사는요. Vốn gì ở công ty à? 1억 원 투자해서 1억 원 벌잖아요. 사업 되게 잘한 겁니다. 1억 원을 투자해서 1억 동이라고 할게요. 1억 동을 투자해서 1억 원 벌잖아요. 사업 되게 잘한 거예요. Vốn gì à, trong công việc kinh doanh là 1억 đồng là 네, 못 참지. khi mà chúng ta bỏ ra 100 triệu mà chúng ta kiếm được 100 triệu là chúng ta kinh doanh tốt rồi đúng không ạ? 맞죠? Đúng không ạ? 아니 1억 동 투자해서 1억 동 순익 생기잖아요. Em xin lỗi ạ. Khi mà mình đầu tư 100 triệu mà mình lời 100 triệu tức là mình kinh doanh tốt đúng không ạ? 두 배로 합시다. 2억 동 벌었다. 엄청 사업 잘한 거예요. 1억 동 투자해서 2억 동 벌면 투자 잘한 거예요. Và không phải là khi mình bỏ 100 triệu mà mình kiếm được tới 200 triệu thì mình rất là lời ạ. 상급은요. Cái phần thưởng như thế nào ạ? 씨 하나 심었는데 2개 맺히는 게 아니잖아요. Không phải là gieo một hạt mà được có 2 trái đâu ạ. 그것도 엄청난 거예요. Cái phần thưởng chúng ta đón nhận trên thiên đàng rất là to lớn ạ. 근데 망고나무의 망고가 수백 개가 맺힙니다. Cây xoài nó ra tới hàng trăm trái ạ. 우리가 이 땅에서 수고한 것들 있잖아요. Có những điều mà chúng ta phải chịu vất vả trên đất này ạ. 예, 천국에서 수백 배, 수천 배로 하나님이 갚아주실 겁니다. Và trên thiên đàng Đức Chúa Trời sẽ báo đáp cho chúng ta lên đến hàng trăm hàng ngàn lần ạ. 참된 지혜가 무엇입니까? Vậy thì sự khôn ngoan thật là gì ạ? 개미가 겨울을 예비하는 것처럼 죽음을 예비하는 거예요. Giống như việc con kiến nó dự trữ lương thực cho mùa đông thì chúng ta cũng đã chuẩn bị cho sự chết ạ. 예수 그리스도를 통해서 구원을 받는 것입니다. Và thông qua Đức Chúa Giêsu chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 사반이 바위 사이에 집을 짓는 것처럼요. Giống như việc con thỏ rừng nó xây nhà trong vách đá ạ. 하나님의 집에 내 몸과 마음을 두고 하나님 뜻대로 살아가는 게 지혜입니다. Việc mà chúng ta đặt để mình trong hội thánh chúng ta sống và làm theo ý muốn của Chúa đó chính là sự khôn ngoan ạ. 하나님을 의지하는 게 지혜입니다. Việc mà chúng ta chỉ dựa dẫm vào Đức Chúa Trời đó là sự khôn ngoan ạ. 메뚜기가 연합하는 것처럼 복음을 위해서 수고하고 연합하는 게 지혜입니다. Giống như việc những con cào cào nó liên kết liên hiệp lại với nhau thành bầy đàn, khi mà chúng ta cùng nhau liên hiệp với nhau truyền rao tin lành đó, đó chính là sự khôn ngoan ạ. 도마뱀이 꼬리가 잡히면 스스로 잘라버리는 것처럼요. Giống như việc con thằn lằn nó tự cắt đuôi của mình ạ. 죄의 유혹, 세상의 유혹에서 나를 구별하고 지키는 게 참된 지혜입니다. Việc mà chúng ta gìn giữ và phân biệt được những cái cám dỗ của thế gian, những cái cám dỗ của thể xác này, đó chính là sự khôn ngoan ạ. 놀랍게도 우리 하나님께서 우리가 이런 삶을 살 수 있도록 기회를 주셨습니다. Rất là đáng kinh ngạc, Đức Chúa Trời Ngài ban cho chúng ta con đường để chúng ta có thể sống một đời sống như vậy ạ. 우리는 영혼을 위해 살아가는 사람들입니다. Chúng ta là những người có sự sống đời đời ạ. 감사하죠? Rất là cảm tạ đúng không ạ? 그래서 우리 더욱 지혜롭게 살아야 되겠습니다. Cho nên là chúng ta có thể sống một đời sống khôn ngoan được ạ. 우리 그리스도인들은 답을 아는 사람들이에요. 답을 아는 사람들이에요. 답 아니? Tất các cơ đốc nhân của chúng ta là những người có đáp án ạ. 네, 그래서 우리가 영원한 것들을 얻기 위해서 이 땅에서 수고하는 하루하루들로 더욱 채워봅시다. Chúng ta để có thể đón nhận được những thứ đời đời trên thiên đàng ạ. Hiện tại thì chúng ta cũng phải lấp đầy những mỗi ngày của chúng ta bằng những sự vất vả đúng không ạ? 기도하고 마치겠습니다. Thầy xin phép cầu nguyện của chúng ta kết thúc ạ. 하나님 참으로 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời. 저를 구원해 주실 뿐만 아니라 늘 교육해 주심도 감사드립니다. Chúa Ngài không chỉ cứu rỗi chúng con mà Ngài luôn dẫn dắt và dạy dỗ chúng con. 저희가 더욱 지혜로운 삶을 살아갈 수 있도록 인도해 주심도 감사드립니다. Và chúng con xin dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài luôn dẫn dắt để chúng con có thể sống một đời sống khôn ngoan. 이 세상도 그 종욕도 지나가지만 하나님의 뜻을 행함으로 매일을 채울 수 있도록 도와주시옵소서. Thế gian này đang trôi qua nhưng xin Chúa Ngài giúp đỡ mỗi ngày để chúng con có thể sống theo ý muốn của Chúa. 여러 고난 중에 있는 형제자매님들이 있다면 주님께서 친히 그 마음 붙들어 주시고 위로해 주시옵소서. Và nếu như có anh chị em nào đang gặp phải khó khăn, khổ nạn, xin Chúa cũng giúp đỡ nắm bắt lấy tấm lòng của các anh chị em đó. 고마우신 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 수고하셨습니다.